Này bạn thân mến, có bao giờ bạn ngồi một mình, nhìn ra cửa sổ và thấy lòng mình nặng trĩu như bầu trời sắp đổ cơn mưa không? Chúng ta, những con người của thời hiện đại, thường mang trong mình một cái ba lô vô hình. Mỗi ngày, chúng ta lại bỏ thêm vào đó một ít, một chút lo lắng cho tương lai, một chút hối tiếc về quá khứ, một chút so bì với người bên cạnh, một chút kỳ vọng vào con cái, một chút sợ hãi mình không đủ tốt, không đủ nhanh, không đủ thành công. Cái ba lô ấy ban đầu chỉ là vài hòn sỏi nhỏ, nhưng rồi nó nặng dần. Đến một ngày, nó oằn trĩu cả đôi vai. Và ta tự hỏi, tại sao cuộc đời mình lại mệt mỏi đến thế? Cái khổ, nó không đến từ đâu xa xôi. Nó đến từ chính cái tâm trí không ngừng nghỉ của chúng ta. Nó đến từ việc chúng ta nghĩ nhiều quá. Tôi muốn kể bạn nghe câu chuyện về Thành. Thành là một người đàn ông mà ai nhìn vào cũng nói là thành đạt. Anh có một căn nhà đẹp, một công việc với chức vị mà nhiều người mơ ước, một gia đình đủ đầy. Nhưng Thành không ngủ được. Mỗi đêm, khi thành phố đã chìm vào yên lặng, tâm trí Thành lại là một phiên chợ ồn ào. Anh nghĩ về cuộc họp ngày mai, lỡ mình nói sai một câu thì sao? Anh nghĩ về khoản vay ngân hàng, lỡ kinh tế suy thoái thì sao? Anh nghĩ về ánh mắt của người đồng nghiệp, có phải họ đang ghen ghét mình không? Anh nghĩ về con trai, sao nó học không giỏi bằng con nhà người ta? Những suy nghĩ ấy như những con sóng dữ, đập không ngừng vào tâm can anh. Anh có mọi thứ, nhưng anh không có lấy một giây an yên. Anh càng cố gắng kiểm soát mọi thứ, càng cố gắng nghĩ cho thấu đáo mọi nẻo đường, thì anh lại càng chìm sâu vào cái khổ do chính mình tạo ra. Tâm anh mệt, thân anh mệt, và nụ cười trên môi anh cũng mệt. Một buổi chiều chủ nhật, quá mệt mỏi với những phiên chợ trong đầu, Thành lái xe đi không mục đích. Anh dừng lại ở một vùng ngoại ô yên tĩnh, nơi có một khu vườn nhỏ đơn sơ nhưng ngập tràn ánh nắng. Trong khu vườn ấy có một ông lão, chúng ta hãy gọi ông là bác An. Bác An đang ngồi bên hiên nhà, chậm rãi nhấp một ngụm trà. Con mèo tam thể nằm cuộn tròn lười biếng dưới chân ông. Bác An không có nhà lầu, không xe hơi sang trọng. Bác chỉ có khu vườn, ấm trà và một vẻ mặt bình thản đến lạ lùng. Thành bước vào, mang theo cả bầu không khí nặng nề của mình. Anh ngồi xuống bên cạnh bác An và thở dài một tiếng não nề. Bác An nhìn anh, mỉm cười hiền hậu, không hỏi gì. Bác chỉ rót cho Thành một chén trà. Thành bỗng buột miệng. Cháu có mọi thứ, mà sao cháu khổ quá? Bác ơi, cháu nghĩ mãi không ra mình sai ở đâu. Bác An từ tốn đặt chén trà xuống. Bác chỉ tay vào cái ao nhỏ trước sân. Cháu thấy cái ao kia không? Khi mặt nước yên, nó phản chiếu cả trời xanh mây trắng. Nhưng khi cháu ném một hòn sỏi xuống, mặt nước xao động, trời xanh mây trắng đâu, còn nó vỡ tan ra. Thành im lặng. Bác An nói tiếp. Tâm của cháu cũng vậy. Nó vốn dĩ trong trẻo như mặt ao kia. Nhưng mỗi một suy nghĩ lỡ như nếu mà phải chi của cháu là một hòn sỏi cháu ném xuống. Cháu ném nhiều sỏi quá, nên tâm cháu lúc nào cũng xao động, làm sao thấy được hạnh phúc. Càng nghĩ nhiều, càng khổ. Nhưng nếu không nghĩ, Thành vặn lại. Làm sao cháu lo cho gia đình? Làm sao cháu thành công? Người ta sẽ đè bẹp cháu mất. Bác An lắc đầu. Nghĩ để giải quyết vấn đề khác với nghĩ để dằn vặt mình. Cháu đang dùng 9 phần tâm sức để lo lắng, và chỉ dùng 1 phần để sống. Cháu đang cầm một cục than nóng trên tay. Chính suy nghĩ của cháu đang làm bỏng cháu, chứ không phải cuộc đời. Bác An đứng dậy, chậm rãi đi tưới mấy luống rau cải. Bác làm rất chậm. Bác nhìn giọt nước đọng trên kẽ lá. Bác ngửi mùi đất ẩm bốc lên. Bác mỉm cười khi thấy một mầm non vừa nhú. Thành bỗng nhận ra, từ rất lâu rồi anh chưa bao giờ thực sự ở đây. Khi ăn cơm, anh nghĩ đến công việc. Khi chơi với con, anh nghĩ đến các hóa đơn. Khi nằm cạnh vợ, anh nghĩ đến ngày mai. Anh chưa bao giờ biết đủ. Anh luôn nghĩ rằng hạnh phúc là khi mình có thêm một thứ gì đó. Thêm tiền, thêm quyền lực, thêm sự công nhận. Anh như một người leo núi, cứ mãi miết nhìn lên đỉnh cao hơn, mà không nhận ra mình đang giẫm đạp lên những bông hoa đẹp dưới chân mình. Bác An quay lại, tay cầm một trái ổi vừa chín tới.
Bác đưa cho Thành. Cháu ăn đi. Ổi trong vườn, ngon lắm. Thành cắn một miếng ổi. Vị ngọt thanh, giòn rụm lan tỏa. Lần đầu tiên sau nhiều năm, anh thực sự cảm nhận được vị ngon của một trái ổi. Anh không nghĩ xem ổi này có sạch không, có tốt cho sức khỏe không, hay ngày mai mình có mua được ổi ngon hơn không. Anh chỉ ăn. Và ngay giây phút đó, cái phiên chợ ồn ào trong đầu anh bỗng nhiên tan họp. Hạnh phúc là gì, thưa bác? Thành hỏi, giọng đã mềm đi. Bác An cười, nụ cười làm nheo cả đuôi mắt. Hạnh phúc là biết đủ, cháu à. Biết đủ không phải là lười biếng, không phải là an phận. Biết đủ là trân trọng sâu sắc những gì mình đang có, ngay tại đây, ngay bây giờ. Biết đủ là khi cháu uống chén trà này, cháu biết mình đang uống trà và thấy nó ngon. Biết đủ là khi cháu nhìn con cháu cười, cháu thấy đó là điều quý giá nhất, chứ không phải là điểm số của nó. Biết đủ là khi cháu hít một hơi thở, cháu biết mình vẫn còn đang sống. Bác An chỉ vào cái ba lô vô hình trên vai Thành. Những suy nghĩ của cháu, chúng như những hòn đá. Cháu không cần phải mang vác tất cả. Có những hòn đá của quá khứ, hãy đặt nó xuống, vì cháu không thay đổi được nó nữa. Có những hòn đá của tương lai, hãy đặt nó xuống, vì nó chưa xảy ra. Chỉ giữ lại hòn đá của hiện tại mà thôi. Giải quyết việc cần làm hôm nay, và rồi hãy để tâm mình được nghỉ ngơi. Thành ngồi đó, nước mắt tự dưng ứa ra. Không phải nước mắt của đau khổ, mà là nước mắt của sự giải thoát. Anh nhận ra, hạnh phúc không phải là mục đích đến ở tương lai. Hạnh phúc là một trạng thái của hiện tại. Nó không nằm ở việc có thêm, mà nằm ở việc bớt muốn. Này bạn thân mến, câu chuyện của Thành có phải cũng là câu chuyện của chúng ta không? Chúng ta cứ mãi miết đi tìm hạnh phúc ở đâu đâu, trong khi nó đang ở ngay đây. Nó ở trong hơi thở ta hít vào, trong ánh nắng sớm mai, trong bữa cơm gia đình, trong sự tử tế ta trao đi. Càng nghĩ nhiều, tâm càng rối. Càng mong cầu nhiều, lòng càng khổ. Hãy thử một ngày bạn sống như bác An. Hãy thử đặt bớt những hòn sỏi trong cái ba lô của mình xuống. Hãy thử ăn một bữa cơm mà không nhìn vào điện thoại. Hãy thử nghe một bản nhạc mà thực sự nghe. Hãy thử ôm một người thân mà thực sự cảm nhận. Bạn sẽ thấy rằng khi ta bớt nghĩ, ta lại bắt đầu cảm được nhiều hơn. Và khi ta biết đủ, ta bỗng nhiên thấy mình giàu có vô cùng. Hạnh phúc thực ra nó đơn giản lắm. Nó là sự an yên khi ta không còn so sánh, không còn lo lắng, không còn mưu cầu. Nó là cái tĩnh lặng của mặc ao, phản chiếu trời xanh mây trắng. Hãy để tâm mình được yên. Biết đủ là hạnh phúc. Có một nỗi khổ mà hầu như ai trong chúng ta cũng mang, nhưng ít người thật sự nhận ra. Đó là nỗi khổ đến từ chính tâm mình. Khi ta nghĩ quá nhiều, tâm con người vốn giống như mặt nước hồ thu. Khi yên tĩnh, nó trong suốt, có thể soi được ánh trăng và phản chiếu mọi thứ một cách trọn vẹn. Nhưng chỉ cần một làn gió vọng tưởng thổi qua, nước lập tức dậy sóng và hình trăng tan vỡ. Tâm ta cũng vậy. Một khi vọng tưởng khởi lên thì sự an nhiên cũng mất. Chúng ta thường nghĩ rằng khổ vì người khác, khổ vì hoàn cảnh, vì số phận hay vì những điều bên ngoài không như ý. Nhưng nếu nhìn thật sâu, sẽ thấy mọi khổ đau đều bắt đầu từ tâm. Bởi có người trong cùng một cảnh nghèo lại an vui, nhưng người khác lại khổ sở trong giàu sang. Có người mất mát mà nhẹ nhàng chấp nhận, nhưng cũng có người chỉ vì một câu nói mà đau lòng suốt tháng năm. Vậy nên gốc khổ không nằm ở hoàn cảnh, mà ở cách tâm ta phản ứng với hoàn cảnh ấy. Tâm loạn chính là nguồn gốc của mọi khổ đau. Khi tâm không an, thì dù ở giữa cung vàng điện ngọc, lòng vẫn bất an. Khi tâm rối ren, thì dù ngồi giữa chùa thanh tịnh, ta vẫn nghe tiếng gió trở thành cơn bão. Đức Phật từng dạy, tâm dẫn đầu các pháp, tâm làm chủ, tâm tạo tác. Nếu ta giữ tâm trong sáng, lời nói và hành động đều thiện lành, thì đời trở nên nhẹ. Ngược lại, nếu tâm luôn đầy sợ hãi, lo toan, nghi ngờ, thì dù có đủ mọi thứ, ta vẫn thấy thiếu, vẫn thấy trống rỗng. Cái khổ của người thời nay chính là nghĩ quá nhiều. Nghĩ về điều đã qua, nghĩ về điều chưa đến, nghĩ đến cả những chuyện chưa từng xảy ra. Mỗi ý nghĩ như một cơn sóng nhỏ, dồn lại thành biển động.
Một đêm mất ngủ, chẳng phải vì người ta làm điều gì tổn thương mình, mà vì ta ngồi đó, nghĩ đi nghĩ lại, chồng chất thêm hàng trăm câu hỏi, không có lời đáp. Chính những dòng suy tưởng miên man ấy làm ta mệt hơn cả một ngày lao động. Quá khứ đã qua rồi, tương lai chưa đến. Vậy mà tâm con người cứ bị kéo bởi hai đầu sợi dây ấy. Khi nhớ về quá khứ, ta hối tiếc, dằn vặt, ước chi được quay lại để làm khác đi. Khi nghĩ về tương lai, ta lo lắng, sợ hãi, mong mọi việc xảy ra theo ý mình. Cứ như thế, ta sống trong những vùng thời gian không thật và đánh mất giây phút hiện tại, vốn là nơi duy nhất ta có thể sống và hạnh phúc. Đức Phật từng dạy, người biết an trú trong giây phút này, người ấy đã vượt khỏi khổ đau. An trú trong hiện tại không có nghĩa là thờ ơ với quá khứ hay tương lai, mà là biết đặt tâm mình đúng chỗ. Quá khứ là bài học, tương lai là kết quả, còn hiện tại là nơi gieo nhân. Nếu ta sống thật trọn vẹn trong hiện tại, không để vọng tưởng chi phối, thì tự nhiên khổ không còn chỗ để sinh ra. Có người hỏi, làm sao để dừng được suy nghĩ khi đầu óc lúc nào cũng bận rộn với cơm áo, với cuộc sống, với những mối quan hệ chằng chịt? Thật ra, không ai bắt ta phải ngưng nghĩ cả. Đức Phật chưa từng bảo chúng ta dừng suy nghĩ. Ngài chỉ dạy rằng, hãy nhìn thấy rõ ràng khi tâm đang nghĩ. Chỉ cần nhận biết, chỉ cần thấy, thì vọng tưởng sẽ yếu dần. Giống như khi ta thấy mình đang giận, cơn giận đã giảm một nửa. Khi ta thấy mình đang lo, sự lo ấy không còn đủ sức chi phối. Người biết sống trong chánh niệm là người thấy được tâm mình đang trôi đi đâu. Mỗi khi tâm chạy về quá khứ, ta nhẹ nhàng mỉm cười, đưa nó trở lại hơi thở. Mỗi khi tâm lao về tương lai, ta lại nhắc mình rằng giây phút này mới là thật. Dần dần, tâm trở nên vững vàng như ngọn núi giữa gió. Sóng vọng tưởng có thể nổi lên, nhưng không làm nghiêng ngã được tấm lòng. Ta khổ vì tâm loạn, nhưng tâm loạn lại do ta không biết cách sống với chính mình. Người hiện đại rất giỏi làm, nhưng lại quên mất cách dừng. Họ biết kiếm tiền, nhưng không biết nghỉ ngơi. Biết nói, nhưng không biết lắng nghe. Biết chạy, nhưng không biết ngồi yên. Mỗi ngày, hàng ngàn luồng thông tin đổ vào đầu, khiến tâm như một chợ lớn, người ra kẻ vào, không phút nào yên. Thế nên, an lạc không thể tìm ở ngoài, mà chỉ có thể tìm trong sự dừng lại. Một bậc thiền sư từng nói, khi tâm an, gió cũng mát, nước cũng trong, người cũng hiền. Khi tâm loạn, trời cũng gắt, mây cũng đục, đời cũng đầy phiền. Điều kỳ lạ là cùng một thế giới ấy, nhưng người có tâm tĩnh lặng lại thấy bình yên, còn người tâm rối ren thì thấy khổ đau. Tất cả chỉ khác nhau ở một niệm. Trong kinh, Đức Phật có kể câu chuyện về một người đi giữa sa mạc, khát nước đến kiệt sức. Khi thấy ảo ảnh nước ở xa, anh ta vội chạy theo, càng chạy càng mệt, nhưng chỉ thấy cát trắng mênh mông. Người ấy khổ không phải vì không có nước, mà vì tâm vọng tưởng khiến anh ta tin vào điều không thật. Cuộc đời chúng ta cũng vậy, cứ mãi đuổi theo những ảo ảnh, danh vọng, tiền tài, lời khen, sự công nhận, càng chạy càng khát, mà chẳng bao giờ đến được nơi thật sự an vui. Nếu ta chịu dừng lại, nhìn sâu vào tâm, sẽ thấy mọi vọng tưởng chỉ như mây trôi. Mây không thể làm gì được bầu trời. Nghĩ nhiều cũng thế, không thể chạm đến bản thể an nhiên của tâm. Nếu ta biết nhìn chúng bằng tuệ giác, cứ để chúng đến rồi đi, như gió thổi qua ngọn cỏ, không cần đuổi, không cần giữ. Có người hỏi, làm sao biết mình đang bị tâm loạn dẫn dắt? Dấu hiệu rất rõ, thân mệt mà không rõ vì sao, tâm buồn mà chẳng có lý do, lòng bất an dù mọi thứ vẫn bình thường. Đó là khi ta đang bị cuốn vào dòng suy tưởng. Khi ấy, đừng cố nghĩ thêm để giải quyết, vì càng nghĩ càng rối. Hãy dừng lại, thở một hơi thật sâu, cảm nhận lòng ngực phập phồng. Chỉ cần một hơi thở có ý thức, ta đã trở về. Trong từng hơi thở, nếu biết an trú, thì không gì có thể làm ta khổ. Hạnh phúc không nằm ở chỗ không có suy nghĩ, mà ở chỗ ta không bị suy nghĩ lôi kéo. Như người lái thuyền giữa sóng, không ngăn được gió, nhưng giữ được tay lái. Cũng vậy, ta không thể ngăn mọi vọng niệm, nhưng có thể giữ tâm mình vững chãi trong dòng đời. Tâm loạn khiến con người quên mất hiện tại, nhưng hiện tại là món quà quý nhất mà cuộc đời trao tặng. Mỗi khi ăn,
mà chỉ nghĩ đến công việc, ta đánh mất vị ngon của cơm. Mỗi khi đi mà đầu đầy suy nghĩ, ta không thấy hoa nở bên đường. Mỗi khi nói chuyện mà tâm lạc đi nơi khác, ta không nghe được nỗi lòng người đối diện. Biết bao khoảnh khắc của hạnh phúc đã vụt qua chỉ vì ta không có mặt thật sự trong đời mình. Một vị thầy có lần dạy rằng an trú trong hiện tại không phải điều huyền bí, mà là sự sống thật. Khi ăn chỉ biết ăn, khi rửa chén chỉ biết rửa chén, khi đi chỉ biết đi. Nghe thì đơn giản, nhưng mấy ai làm được, bởi tâm luôn muốn ở nơi khác. Người rửa chén thì nghĩ đến công việc ngày mai, người ăn cơm thì nghĩ đến nỗi buồn hôm qua. Cứ như thế, ta luôn sống trong nơi mình không hiện diện. Đức Phật dạy rằng người biết an trú trong giây phút này, người ấy đã vượt khỏi khổ đau. Câu nói ấy không phải là triết lý, mà là sự thật hiển nhiên. Khi ta thật sự ở trong hiện tại, mọi sợ hãi đều tan. Vì sợ hãi chỉ thuộc về tương lai, hối hận chỉ thuộc về quá khứ. Còn giây phút này chỉ có hơi thở, chỉ có sự sống, chỉ có an tĩnh. Một người đang ngồi trong vườn, nếu biết nhìn sâu, có thể thấy cả vũ trụ trong đóa hoa, thấy trời trong giọt sương, thấy chính mình trong hơi thở. Khi tâm an trú được như vậy, dù ở đâu cũng là chốn thiền. Không cần chùa, không cần pháp tọa, vì nơi nào có chánh niệm, nơi đó có Phật. Cội nguồn của khổ không nằm ngoài ta. Nó sinh ra khi ta quên mất mình đang sống, khi tâm cứ rong ruổi tìm kiếm điều không thật. Muốn thoát khổ, không cần trốn đợi, chỉ cần quay về. Khi ta trở về với chính hơi thở, ta đã bước ra khỏi vùng khổ. Có người tu suốt đời vẫn không thấy an, vì vẫn còn muốn tìm một nơi an hơn. Nhưng nếu nhìn kỹ, nơi an đó chỉ nằm trong một niệm biết dừng. Dừng lại, thở, mỉm cười. Như thế là đủ. Biết đủ không chỉ ở vật chất, mà còn ở tâm niệm. Một niệm biết đủ, muôn niệm bình yên. Cuối cùng, ta nhận ra rằng mọi khổ đau đều do tâm loạn mà ra. Nhưng cũng chính tâm ấy, khi được soi chiếu bằng chánh niệm, lại trở thành nguồn an lạc vô biên. Không ai có thể làm ta khổ nếu ta không tự để mình khổ. Không ai có thể lấy đi bình an của ta nếu ta biết trở về với hiện tại. Trong từng nhịp thở, từng bước chân, từng ánh nhìn, nếu ta có mặt trọn vẹn thì hạnh phúc đã ở đó. Và khi ấy, mọi suy nghĩ chỉ như gió thoảng qua đồng, không còn đủ sức lay động tâm ta nữa. Vì khi tâm đã tỉnh, mọi khổ đau đều tan như sương sớm trước nắng mai. Con người thường tự hào rằng mình biết suy nghĩ, rằng chính suy nghĩ giúp ta khác muôn loài. Nhưng cũng chính vì suy nghĩ mà ta khổ. Suy nghĩ có thể giúp ta tạo nên thành tựu, nhưng cũng có thể khiến ta đánh mất an lạc. Nhiều người tưởng rằng nghĩ nhiều là dấu hiệu của trí tuệ, nhưng kỳ thực càng nghĩ nhiều, tâm càng rối và càng xa với trí tuệ chân thật. Trí tuệ không sinh ra từ dòng tư tưởng, mà từ sự tĩnh lặng nhìn sâu của tâm. Giữa nghĩ và quán chiếu có một ranh giới mong manh, nhưng khác nhau như nước đục và nước trong. Nghĩ là để tìm lời giải cho một vấn đề, còn quán chiếu là để thấy bản chất của vấn đề ấy. Nghĩ là hoạt động của não, quán chiếu là sự soi sáng của tâm. Người chỉ biết nghĩ sẽ dễ lạc vào vòng luẩn của lo toan và sợ hãi. Còn người biết quán chiếu thì dù giữa rối ren vẫn thấy rõ đường đi. Suy nghĩ là phản ứng của thói quen. Khi điều gì xảy ra, ta lập tức phân tích, so đo, phán xét. Tâm lập trình sẵn cho mọi tình huống, nên cứ gặp chuyện là bật máy chạy. Càng nghĩ, càng lo, càng lo, càng nghĩ. Dòng tư tưởng nối tiếp như những con sóng không ngừng. Nhưng quán chiếu thì khác. Quán chiếu là khi ta dừng lại để nhìn, không vội phản ứng, không thêm bớt, không phán xét, chỉ nhìn sâu để thấy. Khi thấy thật rõ, tự nhiên hiểu. Hiểu không phải từ ý nghĩ, mà từ trí tuệ bên trong. Có một câu chuyện nhỏ về một người học trò đến gặp thiền sư, nói rằng tâm con rối lắm, càng suy nghĩ càng không hiểu được lời thầy dạy. Thiền sư mỉm cười, rót nước vào tách cho đến khi nước tràn ra ngoài. Người học trò hốt hoảng nói: "Thầy ơi, tràn rồi." Thiền sư bảo: "Tâm con cũng vậy, đầy ắp những suy nghĩ, làm sao ta có thể rót vào đó trí tuệ? Muốn thấy được sự thật, trước hết phải dừng lại, để nước trong tách lắng xuống." Tâm con người cũng như hồ nước. Khi hồ yên,
mặt nước trong, trăng có thể soi mình xuống. Nhưng nếu nước đục, trăng có sáng mấy cũng không thể thấy. Trí tuệ là ánh trăng, còn tâm ta là mặt hồ. Khi tâm đầy vọng tưởng, đầy lo toan, đầy suy tính, thì chân lý bị che mờ. Chỉ khi tâm lặng, sự thật mới tự hiện ra. Ta không cần cố tìm chân lý, vì chân lý chưa bao giờ rời khỏi ta. Chỉ cần để bụi lắng, ánh sáng sẽ tự chiếu. Người đời hay nhầm lẫn giữa thông minh và trí tuệ. Thông minh thuộc về đầu óc, trí tuệ thuộc về tâm. Thông minh có thể giúp ta giải được bài toán, nhưng trí tuệ mới giúp ta giải được khổ đau. Thông minh khiến ta thắng người khác, còn trí tuệ khiến ta thắng chính mình. Một người thông minh có thể giỏi nói, giỏi phân tích, nhưng vẫn khổ. Một người trí tuệ có thể im lặng, nhưng an vui. Khi ta chỉ sống bằng suy nghĩ, ta sống trong vùng của đối đãi. Tốt hay xấu, đúng hay sai, được hay mất, thành hay bại. Càng phân biệt, tâm càng dao động. Nhưng khi ta sống bằng quán chiếu, ta nhìn mọi sự như chúng là, không dán nhãn, không đẩy ra, không kéo về. Thấy rõ bản chất vô thường của vạn pháp, ta tự nhiên buông. Trong cái buông đó, trí tuệ nảy sinh. Có khi ta ngồi hàng giờ để nghĩ cách thoát khổ, nhưng càng nghĩ lại càng khổ hơn. Bởi vì ta dùng chính cái tâm tạo khổ để tìm đường giải khổ. Giống như người đang trong bùn, càng vùng vẫy càng lún sâu. Chỉ khi chịu dừng lại, bùn mới ngừng khuấy động, và ta mới thấy mặt đất dưới chân. Đức Phật dạy, muốn qua sông, không thể cứ ôm chặt bờ bên này, phải buông tay chèo sang bờ giác. Suy nghĩ là bờ mê, còn quán chiếu là con thuyền sang bên kia. Suy nghĩ thường đi kèm với vọng tưởng. Khi tâm chưa tịnh, mỗi ý nghĩ sinh ra lại kéo theo hàng trăm ý nghĩ khác. Người lo lắng cho tương lai tưởng rằng mình đang chuẩn bị, nhưng thật ra là đang dệt thêm sợi khổ. Người hối tiếc chuyện cũ tưởng rằng đang rút kinh nghiệm, nhưng thật ra là đang tự trói mình. Trong khi đó, người quán chiếu không cố tìm câu trả lời, chỉ nhìn sâu vào bản chất của khổ để thấy gốc rễ. Khi thấy được nguyên nhân, khổ tự tan. Một người mẹ mất con, đau đớn khôn nguôi. Bà đến gặp Đức Phật, xin Ngài cứu con mình sống lại. Đức Phật nói, hãy mang đến cho ta một hạt cải lấy từ nhà nào chưa từng có người chết. Người mẹ đi khắp làng, không tìm được nhà nào như vậy. Cuối cùng, bà trở lại, khóc mà mỉm cười. Con bà không sống lại, nhưng tâm bà đã tỉnh. Bà thấy ra rằng sinh tử là quy luật, không ai tránh được. Đó chính là quán chiếu. Không phải nghĩ để tìm cách vượt qua, mà là nhìn sâu để hiểu. Khi hiểu, đau khổ biến thành trí tuệ. Có nhiều người học Phật, nhưng vẫn bị vọng tưởng lôi kéo. Họ đọc kinh, nghe Pháp, rồi cố gắng dùng lý luận để phân tích. Nhưng đạo không nằm trong lời, mà nằm trong sự sống thật. Người nghe nhiều mà không quán chiếu thì giống như người đọc về nước mà không bao giờ uống nước. Họ có kiến thức nhưng không có sự thấm. Người quán chiếu thì khác. Chỉ cần một câu, một lời cũng đủ khiến họ ngộ ra. Bởi tâm họ đã tỉnh như mặt hồ. Khi ta quán chiếu, ta không nghĩ về Pháp mà sống trong Pháp. Ví như ta quán vô thường, không phải để nhớ rằng đời vô thường, mà để thật sự thấy mọi thứ đang thay đổi trong từng hơi thở. Thấy lá rơi, thấy tóc bạc, thấy cơn giận đến rồi đi, ta nhận ra chẳng có gì đáng để chấp. Khi ấy, tâm nhẹ, trí tuệ nảy nở. Một thiền sư từng nói, trí tuệ không sinh ra trong ồn ào, mà trong lặng lẽ. Giống như tiếng đàn chỉ vang lên khi dây được căng vừa đủ. Nếu quá căng, nó đứt. Nếu quá trùng, nó câm. Tâm cũng vậy, phải vừa lặng vừa tĩnh thì trí mới hiện. Khi tâm bị chi phối bởi vọng tưởng thì dù cố tìm vẫn không thấy đường. Nhưng khi ta thả lỏng để mọi thứ tự nhiên thì điều cần thấy sẽ tự hiện ra. Suy nghĩ có thể là ngọn đèn, nhưng trí tuệ là mặt trời. Ánh đèn chỉ chiếu được trong phạm vi hẹp, còn mặt trời làm sáng cả thế gian. Người dựa vào suy nghĩ thì nhìn thấy từng phần, từng mảnh, nên dễ sai lầm. Người có trí tuệ thì thấy toàn thể, nên không còn sợ hãi. Đôi khi ta nghĩ rằng nếu không suy nghĩ, ta sẽ ngu dốt, sẽ thụ động. Nhưng đó là nỗi sợ của bản ngã. Thật ra, khi tâm tĩnh lặng, ta sáng suốt hơn bao giờ hết. Trong sự lặng, có thấy, có biết, có hiểu,
Khi không bị lôi kéo bởi vọng tưởng, trí tuệ tự nhiên chiếu soi. Cũng như khi nước trong, không cần cố soi, hình trăng vẫn hiện. Một người đi trong rừng tối, cầm cây đuốc nhỏ, chỉ thấy quanh mình vài bước. Nhưng khi bình minh lên, ánh sáng mặt trời bao phủ, người ấy không còn cần đuốc nữa. Đó chính là sự khác biệt giữa suy nghĩ và quán chiếu. Suy nghĩ là ánh đuốc, quán chiếu là bình minh. Khi trí tuệ sáng, mọi khổ đau tự tan. Hãy thử ngồi yên một lát, không cần xua đuổi suy nghĩ, chỉ quan sát chúng đi qua. Ban đầu sẽ thấy tâm như bầy ong, lao xao không dừng. Nhưng cứ kiên nhẫn nhìn, từng ý nghĩ sẽ tự yếu đi, rồi tan biến. Trong khoảng trống ấy, một sự an lành lan tỏa. Đó không phải là sự trống rỗng, mà là nền tảng của trí tuệ. Người biết quán chiếu không sợ khổ, vì họ thấy khổ là thầy. Mỗi nỗi khổ đều dạy ta điều gì đó. Khi bị người chê, ta quán chiếu để thấy trong đó là cơ hội nhìn lại bản thân. Khi mất mát, ta quán chiếu để thấy bản chất của vô thường. Khi lo lắng, ta quán chiếu để nhận ra mình đang bám vào điều không thật. Trong sự nhìn ấy, trí tuệ sinh khởi và khổ tự rơi. Nghĩ là cố gắng nắm bắt, quán chiếu là buông ra để thấy. Nghĩ hướng ra ngoài, quán chiếu quay vào trong. Nghĩ tạo sóng, quán chiếu làm lắng. Nghĩ là nỗ lực, quán chiếu là an trú. Khi hiểu được điều này, ta không còn đánh giá cao việc nghĩ nhiều nữa, mà bắt đầu học cách nhìn sâu. Hồ nước đục không thể soi trăng, cũng như tâm loạn không thể thấy chân lý. Nhưng không cần cố làm trong, chỉ cần để lắng. Khi bùn rơi xuống đáy, nước tự trong. Khi vọng tưởng lắng xuống, trí tuệ tự chiếu. Mọi thứ vốn đã hoàn hảo, chỉ vì tâm ta quá bận rộn nên không nhận ra. Cho nên, trí tuệ không ở nơi sách vở, không ở những lời biện luận, mà ở nơi tâm an tĩnh. Khi ta không còn tìm kiếm, chân lý tự hiện. Khi không còn muốn hiểu, ta thật sự hiểu. Giống như mặt trời không cần đi tìm ánh sáng, vì nó vốn là ánh sáng. Tâm ta cũng vậy, không cần chạy đi tìm trí tuệ, chỉ cần trở về với sự tĩnh lặng nguyên sơ của chính mình. Khi ấy, mọi suy nghĩ không còn làm ta sợ, mọi khổ đau không còn làm ta ngã. Ta vẫn sống giữa cuộc đời, vẫn làm, vẫn nói, vẫn yêu thương, nhưng trong lòng có một vùng an tĩnh không gì chạm đến được. Đó chính là trí tuệ. Một trí tuệ không sinh ra từ nghĩ mà từ thấy, không từ tranh luận mà từ lặng im, không từ bên ngoài mà từ nơi sâu thẳm của tâm. Và khi ấy, ta hiểu rằng người trí không phải là người biết nhiều, mà là người biết dừng. Khi tâm biết dừng thì trí bắt đầu. Khi tâm lặng, ánh sáng tự chiếu. Khi ấy, dù không nói một lời, vẫn là pháp đang được thuyết giữa cuộc đời. Khi một người sống trong dòng suy nghĩ không dừng, thân thể họ sẽ sớm mỏi mệt như một cỗ xe bị kéo quá lâu trên con đường gồ ghề. Mỗi ý nghĩ sinh ra giống như một cơn sóng nhỏ, nhưng khi không biết dừng lại, trăm ngàn cơn sóng ấy sẽ thành bão tố trong lòng. Có người ban ngày thì mệt, ban đêm lại không ngủ được. Có người vừa nằm xuống, chưa kịp thở sâu thì đầu óc đã tua lại những điều đã qua, rồi lại lo sợ về những điều chưa tới. Cứ như thế, thân chưa kịp nghĩ mà tâm đã kéo đi khắp chốn. Phật dạy rằng thân và tâm là hai mặt của một dòng sống. Khi tâm an, thân cũng sẽ an. Còn khi tâm động, thân liền mỏi mệt. Nhiều người đến chùa, họ than phiền rằng con mất ngủ, con hay đau đầu, con bị stress. Nhưng nếu nhìn sâu, nguyên nhân thật ra không nằm ở thân, mà ở tâm không yên. Một người càng nghĩ nhiều, càng lo lắng, thì hệ thần kinh càng căng thẳng. Các tế bào không có thời gian hồi phục. Thân thể giống như mảnh đất, mà tâm là người gieo hạt. Nếu ngày nào cũng gieo vào đất những hạt lo, hạt sợ, hạt giận, hạt buồn, thì hoa trái mọc lên chỉ toàn khổ đau. Y học hiện đại cũng đã chứng minh, phần lớn các bệnh mãn tính đều liên quan đến stress. Hệ thần kinh trung ương khi phải chịu áp lực liên tục sẽ tiết ra các hormone khiến cơ thể rơi vào trạng thái phòng vệ. Tim đập nhanh hơn, huyết áp tăng, cơ bắp co cứng, tiêu hóa kém, giấc ngủ chập chờn. Một người mang trong mình quá nhiều nỗi lo, chẳng khác nào đang tự đầu độc cơ thể bằng chính những suy nghĩ của mình. Tâm không yên thì dù thuốc hay cũng khó lành. Nhưng khi tâm lắng xuống,
hơi thở điều hòa thì thân thể tự khắc phục hồi. Đó chính là lý do mà Phật dạy: tâm an thì thân an thì đời an. Có một người phụ nữ từng đến hỏi một vị thiền sư rằng: con thường xuyên đau đầu, mất ngủ, bác sĩ bảo con bị rối loạn lo âu, con uống thuốc hoài mà vẫn không khỏi. Thiền sư chỉ mỉm cười và hỏi: mỗi ngày con nghĩ bao nhiêu điều không cần thiết? Người phụ nữ im lặng rồi cúi đầu. Vị sư lại nói: khi con học cách dừng lại, bệnh con sẽ nhẹ đi. Con không cần cố gắng ngừng nghỉ, chỉ cần thấy rõ mình đang nghĩ rồi mỉm cười với nó. Tâm con sẽ tự lắng như nước sau cơn mưa. Thật ra thân thể con người rất trung thực, nó không biết nói dối. Khi ta vui, nó thả lỏng. Khi ta lo, nó căng ra. Khi ta sân giận, hơi thở nóng lên, mặt đỏ, tim đập mạnh. Khi ta sợ hãi, tay chân lạnh buốt. Tâm khởi lên thế nào, thân liền phản ứng thế ấy. Vì thế, muốn chữa thân, phải chữa tâm trước. Người xưa nói bệnh từ tâm sinh, cũng từ tâm mà diệt. Không phải ngẫu nhiên mà trong đạo Phật, thiền định được xem là liều thuốc nhiệm màu. Người biết ngồi yên, thở sâu, nhận diện thân tâm, dần dần sẽ thấy cơ thể mình trở nên nhẹ nhỏ, các mạch năng lượng thông suốt. Tôi từng gặp một cụ già 80 tuổi, gương mặt hiền hòa, da dẻ hồng hào, dáng đi khoan thai. Cụ nói mình ít khi ốm đau. Tôi hỏi bí quyết, cụ cười bảo tôi không lo gì cả. Mỗi sáng tôi niệm Phật, uống trà, quét sân. Mỗi tối tôi cảm ơn đời thêm một ngày nữa được thở. Khi trẻ tôi cũng từng nghĩ nhiều, nhưng càng nghĩ càng thấy mệt. Giờ tôi để mọi chuyện thuận theo nhân duyên. Nghe xong, tôi mới hiểu an lạc không đến từ tuổi tác, mà đến từ tâm thái. Người có tâm an là người đã tìm ra thuốc trường sinh. Chúng ta thường muốn thân khỏe bằng cách tập thể dục, ăn uống đủ chất, uống thuốc bổ, nhưng lại quên bồi dưỡng tâm hồn. Một tâm hồn an lành sẽ tự sinh năng lượng chữa lành cho thân. Khi tâm ta bớt nghĩ, hơi thở trở nên sâu và nhẹ, máu lưu thông tốt hơn, các tế bào được nuôi dưỡng. Còn khi tâm loạn, hơi thở ngắn, máu dồn lên đầu, nội tạng thiếu dưỡng khí, đó là gốc rễ của bệnh tật. Vì vậy, thiền tập không phải là điều xa xỉ, mà là một nhu cầu thiết yếu cho đời sống khỏe mạnh. Có người hỏi, làm sao để tâm yên giữa cuộc đời đầy biến động? Thật ra, không cần tìm nơi yên tĩnh bên ngoài, chỉ cần quay về bên trong. Khi tâm vọng khởi, chỉ cần dừng lại, thở nhẹ, nhìn sâu vào chính nó. Giống như khi thấy mặt hồ nổi sóng, ta không cần khuấy thêm nước, chỉ cần đợi. Nước vốn tự biết lắng. Tâm cũng vậy, vốn tĩnh, chỉ vì ta khuấy động nó bằng ý niệm. Khi ta thôi khuấy, nó tự trở lại phẳng lặng. Và trong sự phẳng lặng ấy, thân cũng được nghỉ ngơi. Một nhà khoa học từng nói, mỗi ngày một người có khoảng hơn 60.000 ý nghĩ. Phần lớn trong số đó là lặp đi lặp lại những điều cũ. Cứ tưởng là mình đang sống, nhưng thật ra chỉ đang lặp lại những mô thức cũ trong tâm. Chính vì thế mà nhiều người sống mấy chục năm, nhưng vẫn mang cùng một nỗi lo, một nỗi sợ, một cơn giận. Khi tâm bị mắc kẹt trong quá khứ hoặc tương lai, thân cũng bị trói buộc. Chỉ khi quay về hiện tại, thân mới được thảnh thơi. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật có dạy rằng ai chế ngự được tâm, người ấy tìm thấy an lạc. Tâm là kẻ lang thang, không biết mệt. Nó thích chạy, thích nghỉ, thích bám víu. Nhưng càng chạy, nó càng mệt. Khi ta dừng lại, tâm mới thực sự được nghỉ. Giống như người lữ hành, sau bao ngày phiêu bạt, bỗng tìm thấy mái nhà xưa cũ, liền thở phào. Cái an lạc mà Đức Phật nói không phải ở đâu xa, chỉ là sự trở về ấy. Một số bác sĩ ngày nay đã đưa thiền chánh niệm vào trong liệu pháp điều trị. Họ nhận thấy rằng bệnh nhân thực tập thở và buông thư mỗi ngày, bệnh giảm nhanh hơn, cần ít thuốc hơn, tinh thần sáng hơn. Có người ung thư giai đoạn cuối, chỉ nhờ thiền và niệm Phật mà vượt qua nỗi sợ chết, thậm chí thân thể chuyển biến tốt. Khi tâm họ chấp nhận, buông bỏ, cơ thể cũng đáp lại bằng sự nhẹ nhõm. Thế nên, khi tâm vọng, thân mệt, đời bất an, đừng tìm cách chữa ở ngoài. Hãy quay về chính mình. Hãy ngồi xuống, thở nhẹ, đặt tay lên ngực, cảm nhận nhịp tim đang đập. Mỗi hơi thở đi qua là một món quà của sự sống.
Chỉ cần nhận ra điều đó, tâm tự khắc lắng xuống. Khi tâm yên, ta sẽ thấy không còn gì đáng để lo đến mức đánh đổi sức khỏe và bình an của mình. Có những đêm ta không ngủ được vì nghĩ về một chuyện nhỏ nhặt, nhưng sáng hôm sau nhìn lại, ta nhận ra nó chẳng đáng để khổ đến vậy. Nhiều nỗi khổ trong đời thực ra chỉ do ta phóng đại bằng suy nghĩ. Tâm càng nghĩ, khổ càng dậy. Càng biết dừng, khổ càng tan. Đó là bài học mà mỗi người đều phải tự trải nghiệm. Không ai có thể yên thay ta, cũng như không ai có thể thở thay ta. Một thiền sư từng nói, muốn biết tâm mình có an không, hãy nhìn thân. Thân mệt, nghĩa là tâm đang đầy vọng niệm. Hãy trở về với hơi thở. Thở sâu, biết mình đang thở. Thở ra, mỉm cười. Mỗi hơi thở là một phép rửa cho tâm hồn. Nếu làm được điều ấy mỗi ngày, chẳng cần tìm an lạc ở đâu, ta cũng thấy thân nhẹ, lòng yên, đời an. Và khi tâm đã an rồi, cuộc sống sẽ tự trở nên dịu dàng. Không cần cố gắng nhiều, chỉ cần giữ lòng tĩnh như mặt hồ thu. Soi xuống, ta sẽ thấy ánh trăng của trí tuệ hiện lên. Lúc ấy, thân khỏe, tâm lành và mọi khổ đau đều tan biến như sương sớm dưới ánh mặt trời. Chánh niệm giống như ánh sáng của ngọn đèn đặt trong căn phòng tối. Khi ánh sáng được thắp lên, bóng tối tự nhiên tan đi. Cũng vậy, khi ta thực tập chánh niệm, những vọng niệm trong tâm không cần phải xua đuổi, chúng tự khắc lắng xuống. Chánh niệm không phải là điều gì xa vời, cũng không phải chỉ dành cho người tu trong chùa. Đó là năng lượng có sẵn trong mỗi người, chỉ cần ta biết dừng lại và quay về. Trong cuộc sống, ta thường chạy theo quá nhiều điều. Công việc, lo toan, kế hoạch, ký ức, mộng tưởng, tất cả cuốn ta vào một cơn xoáy không dừng. Càng cố làm, ta càng thấy thiếu thời gian. Càng muốn nghỉ ngơi, tâm lại càng động. Có người nói họ không thể ngồi yên, bởi vừa ngồi xuống là đầu óc bắt đầu nghĩ. Thật ra, không ai bảo ta ngừng nghĩ. Chánh niệm không ép tâm dừng, mà chỉ mời ta nhìn thấy nó. Khi ta thấy được, tâm sẽ tự an. Giống như một đứa trẻ đang khóc, chỉ cần mẹ bồng lên và nói, mẹ biết con buồn, con sẽ dần nín. Tâm ta cũng vậy, khi được ta nhận biết, nó liền lắng dịu. Thực tập chánh niệm bắt đầu từ điều rất giản dị. Hơi thở là sợi dây nối liền thân và tâm. Khi ta chú ý vào hơi thở, thân trở về, tâm cũng trở về. Thở vào, ta biết mình đang thở vào. Thở ra, ta biết mình đang thở ra. Không cần cố gắng, không cần niệm thêm điều gì khác. Chỉ biết vậy thôi, tâm tự khắc lắng. Nếu trong lúc thở, ta nhận ra có suy nghĩ khởi lên, chỉ cần mỉm cười và nói thầm, mình đang nghĩ, rồi quay lại với hơi thở. Chánh niệm là sự quay về ấy, nhẹ nhàng mà bền bỉ. Có người thực tập thiền và than rằng, con ngồi thiền mà tâm con loạn hơn trước. Thật ra không phải tâm loạn hơn, mà là con bắt đầu thấy được nó. Khi phòng tối, bụi vẫn có đó mà ta không thấy. Khi mở cửa sổ, ánh sáng rọi vào, bụi bay lên, ta tưởng bụi nhiều hơn. Nhưng thật ra, chỉ là ta bắt đầu thấy sự thật. Vọng niệm trong tâm cũng vậy, nó chưa bao giờ vắng mặt, chỉ là ta chưa từng dừng lại để nhìn. Chánh niệm chính là ánh sáng giúp ta nhìn thấy bụi trong tâm. Và khi thấy rõ, ta không còn bị nó dẫn dắt. Trong một buổi giảng pháp, có người hỏi tôi, làm sao để tâm con không còn nghĩ lung tung. Tôi cười hiền và nói, không cần mong tâm ngừng nghĩ, chỉ cần con biết mình đang nghĩ là đủ. Mỗi khi vọng niệm khởi, chỉ cần biết rằng nó đang khởi. Khi biết là đã có khoảng cách giữa mình và vọng niệm. Lúc ấy, ta không còn bị nó cuốn đi nữa. Như người đứng trên bờ nhìn dòng sông chảy, nước vẫn chảy, nhưng người không còn trôi theo. Chánh niệm là vậy, không chống lại, không bám víu, chỉ thấy, chỉ biết, rồi thôi. Khi thực tập lâu ngày, ta sẽ nhận ra sức mạnh nhiệm màu của sự biết. Biết là đang thở, biết là đang đi, biết là đang rửa bát, biết là đang nói. Khi biết, tâm hiện diện trọn vẹn. Và khi tâm hiện diện, ta không còn khổ. Một thiền sư từng nói, chỉ cần biết mình đang uống trà, thì giây phút ấy là thiên đường. Khi uống trà mà tâm nghĩ đến chuyện ngày mai, thì dù trà ngon cũng nhạt. Chánh niệm giúp ta nếm được vị ngọt của hiện tại, nơi không có khổ đau chen vào. Trong đời sống hàng ngày,
ta có thể thực tập chánh niệm qua 3 phương pháp rất gần gũi: thiền thật, thiền hành và thiền trong việc nhỏ. Thiền thở là quay về với hơi thở trong từng phút. Mỗi sáng khi thức dậy, đừng vội cầm điện thoại, đừng vội suy tính. Hãy ngồi yên, hít sâu 3 hơi, biết mình còn sống, còn được thở. Cảm nhận không khí mát lành đi vào rồi đi ra. Chỉ 3 hơi thở thôi, nhưng nếu có chánh niệm, ta sẽ thấy lòng nhẹ như mây. Thiền hành là bước đi trong tỉnh thức. Mỗi bước chân, ta biết mình đang bước. Chân chạm đất, tâm cũng chạm đất. Không cần đi nhanh, không cần đi xa, chỉ cần đi trong an lạc. Khi bước đi trong chánh niệm, mỗi bước là một nụ hôn dành cho đất mẹ. Ta không đi để tới, mà đi để thật sự có mặt. Nếu ai đã từng thực tập đi như thế, sẽ hiểu rằng chỉ một đoạn đường ngắn thôi cũng có thể trở thành một cuộc hành hương. Thiền trong việc nhỏ là đưa chánh niệm vào từng hành động hàng ngày. Khi rửa chén, chỉ biết rửa chén. Khi ăn cơm, chỉ biết ăn cơm. Khi nghe người khác nói, chỉ biết nghe, không chen vào, không phán xét. Cuộc sống vốn đơn giản, chỉ vì tâm ta phức tạp hóa mọi thứ. Một người biết sống trong chánh niệm thì dù đang làm việc gì cũng thấy an. Người ấy không cần tìm niềm vui ở nơi xa, bởi niềm vui đã có trong từng hơi thở, từng giọt nước, từng nụ cười. Chánh niệm không phải là gồng mình để kiểm soát tâm, mà là thả lỏng để nhận biết tâm. Có khi đang quét sân, ta thấy gió mơn man trên da, tiếng lá xào xạc dưới chân, tiếng chim hót trên cao. Ta chỉ mỉm cười và thầm nói mình đang sống. Giây phút ấy, chánh niệm nở hoa. Và trong sự nở hoa ấy, tâm không còn loạn. Một lần, có người đệ tử hỏi thiền sư: thưa thầy, chánh niệm có phải là dừng hết suy nghĩ không? Vị sư nói: không. Chánh niệm là biết mình đang nghĩ gì, biết nó đang đến, biết nó đang đi. Khi con biết, con không còn là nô lệ của suy nghĩ nữa. Khi con quên, con bị nó lôi đi khắp chốn. Biết chỉ đơn giản như vậy, mà là cả một phép màu. Có những lúc ta đang làm việc gì đó thì vọng niệm chen vào: lo, sợ, giận, buồn. Khi ấy, đừng ghét bỏ chúng. Hãy thở nhẹ và nói: ta biết ngươi đang có mặt. Ngay khi nói vậy, một khoảng không mở ra giữa ta và cảm xúc ấy. Cơn lo hay giận vẫn còn đó, nhưng ta không bị nó nuốt chửng. Như đứng giữa biển mà biết bơi, sóng vẫn có, nhưng ta không chìm. Thực tập chánh niệm lâu ngày, ta sẽ thấy kỳ diệu. Những điều từng khiến ta bực bội, giờ lại khiến ta mỉm cười. Những nơi từng làm ta mệt mỏi, giờ trở nên dịu dàng. Không phải thế giới đổi thay, mà vì tâm ta đổi thay. Tâm không còn loạn, thì mọi cảnh đều bình. Khi ấy, ta không cần đi tìm bình an nữa, bởi bình an đã ở trong từng hơi thở của chính mình. Hãy nhớ rằng, chánh niệm không có giới hạn. Nó không chỉ ở trên thiền đường, mà ở khắp nơi. Trong chợ, trên xe buýt, giữa đêm mất ngủ, giữa một cơn mưa bất chợt, ta vẫn có thể thực tập. Chỉ cần nhớ thở, nhớ quay về. Một hơi thở biết mình đang thở đã đủ để nối lại sợi dây giữa thân và tâm. Phật dạy, tâm con người giống như hồ nước. Khi gió vọng tưởng thổi, nước đục, mặt hồ không soi được trăng. Khi gió dừng, nước trong, trăng hiện. Trăng ấy chính là bản tâm sáng suốt, là trí tuệ. Ta không cần đi tìm trăng nơi khác, chỉ cần dừng gió trong tâm. Mà dừng gió không phải bằng cách nắm chặt, mà bằng chánh niệm. Mỗi hơi thở chánh niệm là một làn gió mát, làm dịu những cơn bão bên trong. Vì vậy, khi đời quá xô bồ, khi tâm quá mệt, đừng tìm bình yên ở đâu xa. Hãy dừng lại. Chỉ cần dừng lại, thở và biết mình đang thở. Hơi thở ấy là cửa ngõ đưa ta về với chính mình. Chánh niệm không làm ta trở nên thụ động, mà giúp ta sáng suốt hơn. Khi tâm tĩnh, ta thấy rõ mọi việc, xử lý nhẹ nhàng, không bị cuốn vào cảm xúc. Người có chánh niệm đi giữa chợ đời mà vẫn ung dung, như đang đi trong rừng thiền. Cuối cùng, hãy nhớ, chánh niệm là thuốc chữa cho mọi căn bệnh của tâm loạn. Không có loại thuốc nào ngoài kia giúp ta an bằng chính năng lượng tỉnh thức này. Khi tâm được soi sáng bởi chánh niệm, mọi loạn động, phiền muộn, sợ hãi sẽ tan biến. Lúc ấy, ta sẽ thấy bình an không phải là một nơi để đến, mà là trạng thái ta có thể trở về trong mỗi hơi thở.
Chỉ cần 1 phút biết thở, 1 phút biết mỉm cười, 1 phút thật sự có mặt là đã đủ để hạnh phúc nở hoa trong đời. Con người sống giữa cuộc đời này, ai cũng mong cầu hạnh phúc. Thế nhưng, phần lớn nỗi khổ lại không đến từ những gì ta thiếu, mà từ lòng không biết đủ. Đức Phật từng dạy rằng, người biết tri túc, dù nằm đất vẫn an lạc. Kẻ không biết đủ, dù ở cung vàng điện ngọc vẫn thấy thiếu thốn. Hạnh phúc thật ra không phải là có bao nhiêu, mà là tâm có thể dừng lại được ở chỗ vừa đủ hay không. Có người suốt đời miệt mài tìm kiếm tiền tài, danh vọng, tình yêu, vật chất, nhưng càng có lại càng thấy chưa thỏa. Lòng tham giống như chiếc giỏ không đáy, càng đổ vào càng trống rỗng. Bởi vì khi ta có 1, ta muốn 2, có 2 lại muốn 3. Tham cầu không dừng thì khổ đau không dứt. Người biết đủ, trái lại, chỉ cần 1 bát cơm, 1 mái nhà nhỏ, 1 nụ cười an nhiên, thế là đủ để thấy đời hạnh phúc. Tri túc không có nghĩa là lười biếng hay chấp nhận nghèo khó. Biết đủ là biết điểm dừng của lòng ham muốn, là hiểu rằng mọi thứ trên đời chỉ là phương tiện, không phải cứu cánh. Khi có được chén cơm ăn, áo mặc, nơi trú ngụ và tấm lòng bình yên, ta đã có phúc lớn rồi. Nhiều người có hàng trăm thứ nhưng lại mất ngủ, còn có người chỉ có 1 tấm nệm cũ mà ngủ ngon lành. Cái khác nhau không nằm ở hoàn cảnh, mà ở tâm biết đủ hay không. Một hôm, có người đến thăm vị thiền sư nổi tiếng. Thấy căn thất chỉ vỏn vẹn 1 chiếc bát, 1 cây gậy và tấm áo cũ, người ấy ngạc nhiên hỏi: sư sống đơn sơ vậy, chẳng buồn sao? Thiền sư mỉm cười: buồn sao được, vì mỗi ngày ta có cơm ăn, áo mặc, chỗ ngồi thiền và 1 tâm bình an. Có ai sống giữa cung điện mà mang được bình an trong lòng đâu. Người kia chợt lặng, vì nhận ra rằng bấy lâu nay mình theo đuổi quá nhiều thứ mà chưa từng thật sự sống yên ổn trong giây phút hiện tại. Tri túc chính là sự giàu có trong tâm. Người có trí không đong đếm bằng của cải, mà nhìn bằng ánh sáng của tâm tỉnh thức. Khi lòng biết đủ, mỗi cơn gió cũng thành điều đáng quý, mỗi bữa cơm rau dưa cũng hóa tiệc an lạc. Biết đủ là nghệ thuật sống, là chìa khóa mở ra kho tàng hạnh phúc. Một người có thể sở hữu cả thế giới, nhưng nếu tâm không biết đủ, vẫn thấy trống trải, cô đơn và thiếu thốn. Xã hội ngày nay khiến con người dễ lầm tưởng rằng hạnh phúc phải gắn liền với sự nhiều. Nhiều tiền, nhiều đồ, nhiều danh tiếng, nhiều người yêu thương. Nhưng khi chạy theo cái nhiều ấy, ta dần đánh mất sự an nhiên bên trong. Bởi càng nhiều, tâm càng lo sợ mất, càng nhiều, lòng càng bất an. Chỉ có người biết dừng lại mới thấy rằng điều quý nhất không nằm ở bên ngoài, mà chính là nội tâm vững chãi và thảnh thơi. Có người hỏi thiền sư: làm sao để biết mình đã đủ? Ngài đáp: khi con không còn so sánh với ai, không còn ganh tị hay đòi hỏi, lúc ấy là con đang biết đủ. Thật ra, biết đủ không đến từ học thức hay tài năng, mà đến từ sự nhận ra rằng mọi thứ vốn vô thường, có rồi mất, được rồi tan, nên dính mắc vào đâu cũng chỉ chuốc khổ. Khi hiểu rõ điều đó, tự khắc ta biết dừng lại và mỉm cười với những gì đang có. Hãy thử một lần ngồi yên, nhìn lại chính mình. Bao nhiêu năm qua, ta đã chạy đi tìm hạnh phúc ở đâu? Ở tiền tài, ở người khác, ở những điều chưa đến. Nhưng càng tìm, càng mất. Còn khi ta dừng lại, thở một hơi thật sâu, ngắm nhìn bầu trời, nghe tiếng gió, chạm vào nắng, ta mới nhận ra hạnh phúc chưa từng rời bỏ ta. Chỉ là ta đã quên mất cách nhận biết. Biết đủ chính là nhớ lại cách nhìn thấy điều đơn giản ấy. Trong nhà Phật, tri túc là nền tảng của tất cả hạnh phúc. Người tri túc có thể an lạc giữa nghịch cảnh, vì họ không bị ngoại cảnh chi phối. Còn người tham cầu, dù phước lớn đến đâu, cũng luôn thấy bất an. Khi tâm tham ít, trí tuệ tự sinh. Khi lòng biết đủ, phúc tự đến. Đức Phật từng nói, kẻ giàu có nhất là người biết đủ, kẻ nghèo khó nhất là người tham cầu không dừng. Có một vị vua giàu có, nhưng tâm luôn bất an, đêm nào cũng trằn trọc không ngủ được. Ông sai tìm khắp nơi thầy thuốc chữa trị, nhưng chẳng ai có thể giúp. Một ngày nọ, vua nghe về một đạo sĩ sống trên núi, được xem là người hạnh phúc nhất trần gian. Ông cho người mời đạo sĩ đến hỏi bí quyết an lạc. Đạo sĩ chỉ mỉm cười, nói: tâu bệ hạ, để được như tôi,
Ngài chỉ cần mặc chiếc áo của người hạnh phúc nhất thế gian. Vua liền ra lệnh tìm khắp nước. Cuối cùng họ tìm được người hạnh phúc thật sự. Đó là một tiều phu nghèo. Nhưng khi đến nơi, người ấy nói: tôi không có áo để cho, vì tôi chỉ có một tấm áo đang mặc. Vua lặng người. Từ đó ông hiểu rằng hạnh phúc không nằm ở vật chất bên ngoài, mà ở nơi tâm biết đủ. Câu chuyện ấy dạy ta rằng người hạnh phúc không cần nhiều, mà chỉ cần lòng thanh thản. Khi ta biết đủ, thế giới trở nên dịu dàng. Khi ta không biết đủ, mọi thứ dù rực rỡ cũng hóa thành gánh nặng. Nhiều người sống giữa đô thị xa hoa, nhưng lòng đầy trống rỗng. Còn có người nơi làng quê nghèo lại nở nụ cười sáng như nắng mai. Cái khác biệt nằm ở tâm biết ơn, biết trân trọng. Biết đủ không phải là dừng phát triển, mà là sống có chừng mực và tỉnh thức. Ta vẫn có thể làm việc, sáng tạo, cống hiến, nhưng không để lòng tham điều khiển. Ta làm vì niềm vui, vì ý nghĩa, không phải vì sự chiếm hữu. Người biết đủ là người làm hết lòng nhưng không nặng lòng. Họ hiểu rằng mọi thứ đến rồi đi, chỉ có tâm an mới là tài sản thật sự. Hạnh phúc bắt đầu từ giây phút ta biết buông bớt, buông những so sánh, buông mong cầu, buông kỳ vọng. Khi tâm được nhẹ, mọi điều giản đơn cũng trở nên quý giá. Cánh chim bay qua bầu trời, tia nắng sớm trên lá, tiếng cười của người thân đều là những phép màu của sự sống. Khi lòng biết đủ, ta nhận ra rằng chẳng cần thêm gì nữa để được vui. Người biết đủ không còn tìm hạnh phúc vì họ đang sống trong hạnh phúc. Còn người không biết đủ, dù đi khắp thế gian, cũng không bao giờ thấy đủ. Thật ra, ta không cần đi tìm bình an, chỉ cần dừng lại giữa cơn bão của tham vọng, tự khắc bình an đã ở đó. Một vị thiền sư từng nói với đệ tử: khi con uống nước, hãy chỉ biết đang uống nước. Khi con ăn cơm, hãy biết mình đang ăn cơm. Khi con thở, hãy biết mình đang thở. Biết đủ cũng vậy, là biết trọn vẹn trong từng giây phút, không chạy theo, không mong cầu, chỉ sống thật sâu và thật trọn. Khi lòng tri túc nở hoa, mọi khổ đau đều tan biến. Vì trong khoảnh khắc đó, ta không còn đuổi theo điều gì, mà hòa vào hiện tại với niềm biết ơn. Hạnh phúc không nằm ở chỗ nhiều hay ít, mà ở chỗ ta có nhận ra giá trị của những gì đang có hay không. Cho nên, muốn đời bớt khổ, tâm cần học biết đủ. Một bữa cơm chan chứa tình thương, một lời nói nhẹ nhàng, một ngày được sống an nhiên, đó đã là phước báu lớn. Khi biết đủ, ta thôi trách đời, thôi so sánh, thôi mong cầu. Ta chỉ sống, và trong từng hơi thở, hạnh phúc âm thầm có mặt như hương sen tỏa giữa hồ lặng. Con người không biết đủ, không phải vì họ thiếu, mà vì tâm họ chưa từng thật sự dừng lại. Giữa dòng đời cuộn chảy, ai cũng mang trong mình những ước muốn. Ước muốn được thành công, được yêu thương, được công nhận, được hơn người khác. Nhưng chính trong cái muốn hơn ấy, hạt giống của khổ đã bắt đầu nảy mầm. Đức Phật từng dạy rằng gốc của khổ là ái, tức là lòng ham muốn. Khi một tâm tham khởi lên, bình an tan biến. Có người hỏi, vì sao chúng ta lại không biết đủ? Bởi vì lòng tham chưa từng ngủ yên. Tham không chỉ là ham của cải hay vật chất, mà còn là tham danh, tham tình, tham được người khác khen ngợi. Tâm tham không có giới hạn, vì nó là ngọn lửa không bao giờ được thỏa mãn. Dù ta có được bao nhiêu, ngọn lửa ấy vẫn muốn cháy thêm. Mỗi khi ta nghĩ chỉ cần thêm chút nữa thôi, chính là ta đang đổ thêm dầu vào ngọn lửa ấy. Và khi lửa tham càng lớn, bình an trong ta càng bị thiêu rụi. Trong kinh, Phật dạy rằng không có con đường nào dẫn đến hạnh phúc, chính hạnh phúc là con đường. Câu nói ấy như một ngọn đèn soi sáng cho tâm người mê. Ta vẫn thường nghĩ rằng phải đạt được cái gì đó mới hạnh phúc, phải đến một nơi nào đó mới yên lòng. Nhưng thật ra, hạnh phúc không nằm ở đích đến, mà ở chính bước chân ta đang đi. Mỗi hơi thở, mỗi giây phút ta nhận ra được điều này là một giây phút ta sống trong hạnh phúc. Người không biết đủ luôn nghĩ rằng hạnh phúc nằm ở phía trước, còn người biết đủ hiểu rằng hạnh phúc đang ở ngay trong hiện tại. Có một vị vua rất quyền lực, nhưng suốt đời chẳng thấy vui. Ông cho rằng khi có thêm đất đai, thêm vàng bạc, thêm thần dân, ông sẽ an lạc hơn. Nhưng càng chiếm được nhiều, tâm ông càng bất an. Một hôm, ông gặp một vị sư ngồi dưới gốc cây.
dáng vẻ thanh thản. Vua hỏi: ngài có gì mà an vui đến vậy? Vị sư đáp: tôi có cái mà ngài không có, đó là tâm biết đủ. Nhà vua sững sờ, hiểu rằng cả đời ông chỉ chạy theo ảo ảnh, trong khi hạnh phúc thật sự lại nằm ngay trong khả năng dừng lại của tâm. Lòng tham là một cái giếng không đáy. Ta cứ đổ mãi vào đó những mong cầu, nhưng càng đổ nó càng trống. Bởi vì mong cầu xuất phát từ cảm giác thiếu, mà thiếu là vô tận. Chỉ có người nào nhìn thấy bản chất của sự tham, rằng nó chỉ là một cơn sóng trong tâm, mới có thể mỉm cười và buông xuống. Khi buông, nước tâm trở lại phẳng lặng, và trong mặt hồ tĩnh ấy, ta có thể soi thấy trăng bình an. Một nguyên nhân khác khiến con người không biết đủ chính là thói so sánh. Từ nhỏ đến lớn, ta đã được dạy để hơn người, để vượt trội, để giành lấy phần tốt. Nhưng trong trò chơi của so sánh, không ai thắng thật. Khi ta hơn người khác một chút, ta vui được bao lâu, rồi lại có người hơn ta, và ta lại khổ. So sánh là con dao hai lưỡi. Nó khiến ta sống trong sự cạnh tranh và ganh tị, mà quên mất rằng mỗi người có một con đường riêng, một nhân duyên riêng, một nghiệp riêng. Có một người học trò từng than phiền với thầy rằng: con thấy bạn bè ai cũng thành công, còn con vẫn chưa có gì. Thầy hỏi: con thấy cánh đồng lúa kia không? Học trò gật đầu. Thầy nói tiếp: hạt lúa nào cũng nảy mầm, nhưng có hạt mọc sớm, có hạt mọc muộn. Nếu con mãi nhìn hạt khác mà quên chăm cho chính mình, con sẽ héo úa mất. Học trò cúi đầu. Từ đó, cậu không còn so sánh nữa, chỉ lặng lẽ vun bồi từng ngày, và rồi hoa trong lòng cậu nở, bình an trở về. So sánh khiến ta đánh mất hiện tại. Khi ta nhìn lên để thấy người hơn, lòng sinh ganh. Khi ta nhìn xuống để thấy người kém, lòng sinh kiêu. Cả hai đều khiến tâm bất an. Người có trí chỉ nhìn vào bên trong, nhìn xem mình hôm nay có tốt hơn hôm qua không, có biết yêu thương hơn, có bớt nóng giận hơn. Chỉ cần như thế thôi, đời đã bớt khổ rồi. Nguyên nhân sâu xa nhất khiến con người không biết đủ chính là vô minh. Vô minh nghĩa là không thấy rõ, không biết thật. Ta tưởng rằng hạnh phúc do nắm giữ mà có, nhưng thật ra nó chỉ có khi buông ra. Ta tưởng rằng càng nhiều càng vui, nhưng càng nhiều lại càng sợ mất. Tâm vô minh khiến ta chạy vòng quanh như người đi trong đêm tối, tìm kiếm ánh sáng ở nơi xa, mà quên rằng ngọn đèn đang cháy trong lòng mình. Một hôm, Đức Phật đi khất thực, gặp một người đàn ông than khổ: con làm việc vất vả, tích góp cả đời mà chẳng thấy vui. Vì sao thế, thưa Ngài? Phật mỉm cười: vì con đang tìm nước giữa sa mạc. Con khát, nhưng nước con mang theo lại là muối. Càng uống, con càng khát. Người đàn ông bừng tỉnh. Câu nói ấy là lời nhắc cho tất cả chúng ta. Nếu không dừng lại để nhìn rõ bản chất của tham và vô minh, ta sẽ mãi đi trong sa mạc của chính mình. Mỗi lần ta muốn nhiều hơn là mỗi lần ta tự đánh mất bình an. Khi ta muốn thêm một điều, ta đồng thời tạo ra một nỗi lo. Lo không được, lo mất, lo người khác hơn. Thế là tâm chẳng bao giờ được yên. Còn khi ta biết đủ, mọi lo toan dừng lại. Giống như người ngồi bên suối, chỉ uống một ngụm nước trong, thấy đã đủ mát lòng. Còn người muốn uống cả con suối, chỉ chuốc thêm khát. Biết đủ không phải là điều dễ, vì nó đi ngược lại thói quen của thế gian. Thế gian dạy ta phải có nhiều, phải thắng, phải hơn. Nhưng đạo dạy ta dừng lại, buông bớt, thấu hiểu. Cái khó của con người là họ không tin rằng hạnh phúc có thể đến từ sự giản đơn. Họ nghĩ phải đi xa, phải thành tựu, phải có được điều gì đó mới gọi là đáng sống. Nhưng thật ra, một đời sống giản dị, biết tri ân, biết tri túc mới là nền tảng của an lạc thật sự. Một nhà hiền triết từng nói: người nghèo không phải là người có ít, mà là người muốn nhiều. Khi ta hiểu sâu lời này, lòng tự khắc nhẹ lại. Ta không còn trách cuộc đời, không còn oán người khác, mà chỉ lặng lẽ quay về chăm sóc tâm mình. Vì hiểu rằng gốc của khổ không nằm ngoài, mà nằm trong chính tâm chưa biết đủ ấy. Trong mỗi người đều có hạt giống của tri túc, chỉ là nó bị phủ mờ bởi lớp bụi tham, so sánh, vô minh. Khi ta thực tập chánh niệm, biết mình đang khởi tham, đang khởi so sánh, đang khởi muốn, là ta đang lau sạch bụi ấy. Và khi lớp bụi tan đi, hạt giống tri túc sẽ nảy nở,
mang lại hương hoa bình an. Vì vậy, muốn thoát khổ không cần tìm kiếm đâu xa, chỉ cần nhận ra rằng chính lòng tham, lòng so sánh và tâm vô minh là ba cánh cửa khiến ta rời khỏi hạnh phúc. Khi ta đóng ba cánh cửa ấy lại bằng sự tỉnh thức, hạnh phúc sẽ tự bước vào. Người biết đủ không phải vì họ có ít, mà vì họ thấy rõ bản chất của cuộc đời. Họ hiểu rằng tất cả đều vô thường, nên trân quý từng hơi thở, từng bông hoa, từng ánh sáng ban mai. Hạnh phúc không ở cuối con đường, mà ở ngay nơi ta đang đứng. Mỗi khi tâm ta an trú trong hiện tại, không chạy theo cái muốn, không dính mắc vào cái được, hạnh phúc liền có mặt. Như Đức Phật dạy, không có con đường nào dẫn đến hạnh phúc, chính hạnh phúc là con đường. Khi hiểu sâu điều này, ta không còn phải tìm kiếm nữa, vì nơi ta đang bước đi đã là niết bàn, đã là an lạc rồi. Và một khi tâm biết đủ, thế gian bỗng trở nên dịu dàng. Ta không còn muốn lấy gì thêm, không còn phải tranh hơn thua, chỉ muốn sống thật nhẹ, thật sâu, thật trọn. Mỗi sớm mai mở mắt, thấy mình còn được thở, được mỉm cười, được yêu thương, thế là đủ. Biết đủ chính là con đường ngắn nhất đi đến hạnh phúc, và cũng là con đường duy nhất dẫn ta trở về với chính mình. Con người thời nay đi rất nhanh, nhưng lại không biết mình đang đi đâu. Mỗi sáng thức dậy đã vội vàng với bao công việc, bao tin nhắn, bao kế hoạch. Chúng ta chạy suốt một ngày dài, để rồi khi đêm đến, thân mệt rã rời mà lòng vẫn thấy trống vắng. Càng vội, ta càng xa chính mình, càng chạy theo, ta càng lạc lối. Thế nên, Đức Phật dạy, người trí là người biết dừng lại, biết sống chậm để quay về với tâm. Sống chậm không phải là sống lười, mà là sống có ý thức. Không phải là bỏ hết thế gian, mà là biết dừng giữa dòng đời để lắng nghe hơi thở, để thấy rõ sự sống đang hiện hữu trong từng khoảnh khắc. Khi ta sống chậm, từng bước chân trở nên có hồn, từng hơi thở trở thành niềm an lạc. Đó là cách để ta trở lại với chính mình, là nơi hạnh phúc thật sự đang trú ngụ. Hãy tưởng tượng một dòng sông đang chảy xiết, nước đục ngầu vì cuộn sóng. Dù có soi vào, ta cũng chẳng thấy bóng mình. Nhưng khi dòng sông dừng lại, nước lắng trong, mặt hồ phẳng lặng, hình bóng hiện rõ. Tâm người cũng vậy. Khi ta sống quá nhanh, tâm bị cuốn theo vô số âm thanh, hình ảnh, suy nghĩ. Càng chạy, ta càng rối. Chỉ khi biết dừng, biết sống chậm, ta mới thấy rõ bản thân, mới hiểu được điều gì là thật sự quan trọng. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng dạy một bài pháp rất giản dị mà sâu sắc. Khi rửa chén, hãy chỉ biết rửa chén. Ngài nói rằng, nếu ta rửa chén mà nghĩ đến việc khác, nghĩ đến ly trà sắp uống hay việc mai phải làm, thì ta đang đánh mất chính mình trong giây phút ấy. Nhưng nếu ta rửa chén chỉ để rửa chén, biết nước ấm đang chảy qua tay, biết mùi hương của xà phòng, biết cảm giác của chiếc bát đang được lau sạch, thì giây phút ấy là thiền, là an lạc, là hạnh phúc. Bởi vì ta đang có mặt trọn vẹn cho sự sống. Sống chậm là một nghệ thuật. Nó đòi hỏi ta có can đảm để đi ngược lại với đám đông. Khi thế gian hối hả, người sống chậm thường bị xem là chậm tiến. Nhưng kỳ thực, người ấy đang sống sâu. Thế gian càng vội, tâm càng loạn. Người càng chạy, càng dễ mất hướng. Còn ai biết dừng, biết nhìn sâu, sẽ thấy mọi thứ đều có nhịp điệu của riêng nó, và chẳng có gì cần vội. Một người biết sống chậm là người biết thưởng thức những điều nhỏ bé. Họ có thể ngồi lặng lẽ nghe tiếng mưa rơi, nhìn chiếc lá buông xuống mà thấy lòng lắng lại. Họ có thể đi trên con đường quen thuộc, nhưng mỗi lần đi là một lần mới, vì họ có mặt thật sự trong từng bước chân. Họ không đi để đến, mà đi để sống. Khi ta sống chậm, ta bắt đầu nhận ra những điều mình đã từng bỏ lỡ. Tiếng chim hót buổi sáng, mùi hương của chén trà, ánh sáng rọi qua tán lá, hay nụ cười của một người thân. Những điều ấy vẫn ở đó, vẫn dịu dàng như thế. Chỉ là ta đã quá bận để nhận ra. Sống chậm không thêm gì vào cuộc đời, nhưng nó giúp ta thật sự sống. Một người sống vội có thể đi xa, nhưng người sống chậm mới có thể đi sâu. Bởi vì sống chậm là nhìn thấy từng lớp của đời sống, thấy nỗi đau, thấy niềm vui, thấy sự thay đổi trong từng hơi thở. Khi đi nhanh, ta chỉ lướt qua. Khi sống chậm, ta thấu hiểu. Và chính trong sự thấu hiểu đó,
lòng từ bi được nuôi lớn. Trong kinh có kể, một hôm Đức Phật cùng các đệ tử đi khất thực. Ngài đi từng bước nhẹ nhàng, thảnh thơi, như thể mỗi bước là một đóa hoa nở. Một vị tỳ kheo hỏi: Bạch Thế Tôn, chúng ta có thể đi nhanh hơn để đến làng sớm hơn được không? Phật mỉm cười: Nếu ta chỉ nghĩ đến nơi, ta sẽ bỏ lỡ từng bước chân trên đường đi. Mà chính con đường này, chứ không phải đích đến, mới là sự sống. Câu nói ấy là tinh túy của sống chậm, là sống trọn trong từng bước đi, từng hơi thở, từng sát na của hiện tại. Sống chậm là một pháp môn của chánh niệm. Khi ta uống nước, biết mình đang uống nước. Khi ta ăn cơm, biết mình đang ăn cơm. Khi ta nghe người khác nói, biết mình đang lắng nghe. Chỉ vậy thôi mà sâu sắc vô cùng. Vì khi tâm có mặt thật sự, ta không còn bị quá khứ lôi kéo hay tương lai chi phối. Tâm không còn rong ruổi thì khổ đau cũng tan. Thời đại này khiến người ta dễ bị cuốn vào những thứ bề ngoài. Mạng xã hội khiến ta so sánh, công việc khiến ta vội vàng, truyền thông khiến ta luôn muốn nhiều hơn. Ta quên mất rằng sống chậm không phải là bỏ lại thế giới, mà là bước ra khỏi cơn lốc của nó. Khi ta sống chậm, ta không bị thế gian kéo đi, mà có thể đứng vững giữa đời với tâm an tĩnh và ánh mắt từ bi. Có những người nói rằng họ không thể sống chậm vì thời gian không cho phép. Nhưng thật ra, sống chậm không cần thêm thời gian, chỉ cần thêm ý thức. Dù chỉ một phút hít thở trong chánh niệm, dù chỉ một lần ăn cơm trong yên lặng, dù chỉ một buổi chiều ngồi nhìn mây bay, tất cả đều là những giây phút trở về. Và trong mỗi lần trở về ấy, ta gặp lại chính mình, là người đã bị lạc trong dòng chảy hối hả bấy lâu. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, mỗi bước chân chánh niệm là một nụ hôn gửi xuống đất mẹ. Mỗi hơi thở có ý thức là một phép lạ. Thật vậy, chỉ cần thở trong tỉnh thức, ta đã bước vào cõi an lạc. Bởi hạnh phúc không nằm ở điều gì xa xôi, mà ở ngay hơi thở đang vào ra, ở bước chân đang đặt trên mặt đất này. Khi ta sống chậm, ta không còn muốn kiểm soát mọi thứ. Ta học cách để mọi việc diễn ra theo duyên, học cách chấp nhận những điều không hoàn hảo. Và kỳ lạ thay, khi ta không còn muốn sửa đời, đời lại trở nên nhẹ nhàng hơn. Bởi vì tâm ta đã mềm mại, đã biết mỉm cười trước mỗi đổi thay. Người sống chậm biết rằng không có việc gì quan trọng bằng việc giữ tâm an. Dù đang làm việc, dù đang chăm con, dù đang đối diện khó khăn, họ vẫn giữ được nhịp thở đều đặn và một nụ cười hiền. Chính nhịp sống chậm ấy giúp họ không bị cuốn vào cơn sóng của khổ đau. Sống chậm cũng là một cách yêu thương. Khi ta sống chậm, ta có thời gian để thật sự nhìn vào người khác, để lắng nghe, để cảm thâm. Ta không còn nói vội, không còn phán xét vội. Ta học được cách thấu hiểu và từ đó biết tha thứ. Từ bi bắt đầu từ một tâm chậm lại, nhìn sâu vào đời và thấy ai cũng đang khổ như mình. Nếu một ngày nào đó bạn thấy cuộc đời quá mỏi, hãy tập sống chậm. Dừng lại một chút, hít thở, nhìn lên bầu trời, nghe tiếng gió đi qua. Hãy để tâm trở về với hơi thở, để lòng được nghỉ ngơi. Trong giây phút ấy, bạn sẽ thấy rằng chẳng có gì cần phải vội, chẳng có gì cần phải tranh. Vì hạnh phúc chưa bao giờ ở phía trước, nó đang ở ngay đây, trong từng hơi thở, từng bước chân, từng nhịp tim của sự sống. Sống chậm không làm ta tụt lại phía sau, mà giúp ta thấy rõ đường đi. Khi ta biết sống chậm, ta không còn bị cuốn theo những ồn ào của thế gian, mà tự mình tìm thấy con đường về nhà. Và khi đã về đến nhà, nơi an trú trong tâm, ta mới hiểu ra rằng hóa ra hạnh phúc chưa từng rời bỏ ta, chỉ là ta đã đi quá nhanh để nhận ra nó mà thôi. Khi nói đến nghiệp, nhiều người thường nghĩ đó là điều gì xa xôi, khó hiểu, là những kết quả vô hình mà ta không thể chạm tới. Nhưng kỳ thực, nghiệp được gieo trong từng ý nghĩ, từng lời nói và từng hành động nhỏ bé của chúng ta mỗi ngày. Và trong tất cả những hạt giống tạo nên nghiệp, có một loại hạt quý giá nhất, đó chính là tâm biết đủ. Người biết đủ không còn bị kéo lê bởi cơn đói khát của lòng tham, không còn lao xao bởi cơn gió của so sánh, không còn khổ vì cái muốn luôn lớn hơn cái đang có. Một người biết đủ, tự khắc họ sống thiện lành, bởi khi không còn tranh giành, người ấy không làm tổn thương ai. Khi không còn tham muốn quá độ, người ấy không lừa dối,
không toan tính, không cần cướp đoạt. Khi không còn sân hận, người ấy nói lời hiền hòa, nhìn đời bằng ánh mắt bao dung. Từ nơi tâm biết đủ, hoa của nghiệp lành tự nhiên nở rộ, tỏa hương an vui. Đức Phật dạy rằng mọi khổ đau đều bắt đầu từ tham, sân, si, và mọi hạnh phúc cũng khởi đầu từ tri túc, từ lòng biết dừng. Người tham tuy có cả kho vàng vẫn cảm thấy thiếu. Người biết đủ tuy chỉ có bát cơm rau dưa vẫn cảm thấy trọn vẹn. Tâm biết đủ là nền tảng của nghiệp thiện, vì nó dừng lại nơi gốc rễ của khổ đau. Khi lòng người không còn đòi hỏi, mọi hành động phát ra cũng trở nên trong sáng. Một người như thế, dù đi đứng, nói cười, làm việc hay nghỉ ngơi, đều đang gieo hạt lành. Hãy thử nhìn quanh mà xem. Thế gian này vốn chẳng thiếu người tài, chẳng thiếu của cải, nhưng thiếu những người an. Người ta chạy đua nhau từ vị trí này đến danh lợi khác, mà quên mất rằng đích đến không nằm ở bên ngoài, mà ở ngay trong lòng mình. Có người làm việc cả đời, tích góp tiền của, nhưng khi nhắm mắt vẫn chưa một lần cảm thấy đủ. Bởi cái tâm tham kia chưa từng được lắng dịu, nó luôn đòi thêm một chút nữa, và chính điều đó tạo nên nghiệp luân hồi không dứt. Tâm biết đủ là tâm đã dừng, mà dừng lại chính là điều kiện của trí tuệ. Khi ta biết dừng, ta bắt đầu thấy rõ mọi nguyên nhân và hệ quả trong cuộc sống. Ta biết rằng làm điều thiện sẽ sinh quả lành, nói lời ác sẽ sinh nghiệp xấu. Người biết đủ không cần phải được dạy nhiều về luật nhân quả, vì họ đã sống trong nhân quả hàng ngày. Khi lòng bình an, họ chọn điều thiện không vì sợ tội, mà vì thấy đó là điều đẹp. Họ nói lời hiền lành không vì sợ bị trả giá, mà vì lòng họ đầy thương yêu. Tâm biết đủ giống như mặt hồ tĩnh lặng. Khi mặt nước trong, ánh trăng trí tuệ có thể soi rọi. Khi tâm phẳng lặng, mọi hành động của ta trở nên sáng suốt. Còn khi lòng luôn khát cầu, nước bị khuấy đục, bóng trăng vỡ nát, ta chẳng còn thấy được chân lý. Thế nên, chỉ cần biết đủ, ta đã tự cứu mình ra khỏi biển khổ. Một người biết đủ không dễ bị ngoại cảnh lay động. Dù ở nhà tranh hay cung điện, họ vẫn giữ được sự thảnh thơi trong tâm. Dù gặp người khen hay chê, họ vẫn mỉm cười, vì họ không cần chứng minh điều gì. Họ không chạy theo người khác, không đua chen với đời, vì hiểu rằng mỗi người có con đường riêng. Sự đủ đầy thật sự không đến từ vật chất, mà từ cảm nhận của tâm. Trong giáo lý nhà Phật, nghiệp không phải là thứ trừng phạt, mà là sự phản chiếu tự nhiên của tâm thức. Khi tâm an, nghiệp thiện sinh. Khi tâm loạn, nghiệp xấu khởi. Vì vậy, tâm biết đủ không chỉ mang lại bình an cho hiện tại, mà còn gieo trồng phước lành cho tương lai. Người biết đủ không chỉ hưởng an vui đời này, mà còn mở ra con đường tươi sáng trong đời sau. Có lần, một người hỏi vị thiền sư: "Thưa thầy, làm sao để con có được phước báu lớn?" Thiền sư mỉm cười: "Con chỉ cần biết đủ, đó là phước lớn nhất." Người kia ngạc nhiên: "Thưa thầy, con đâu có tiền bạc hay quyền lực, sao gọi là phước lớn?" Vị thiền sư nói: "Vì con không tham, nên con không khổ. Vì con không tranh, nên con không tạo nghiệp. Con có thể ngủ yên trong giấc ngủ, ăn ngon trong bữa ăn. Đó chẳng phải là phước sao? Phước không ở chỗ giàu nghèo, mà ở chỗ tâm có an hay không." Trong đời sống hiện đại, nhiều người nghĩ rằng muốn hạnh phúc thì phải có thật nhiều. Nhưng càng nhiều, họ càng sợ mất, càng có, họ càng lo giữ. Cuối cùng, hạnh phúc không còn là niềm vui, mà trở thành gánh nặng. Biết đủ không phải là chối bỏ nỗ lực, mà là biết điểm dừng của lòng tham. Ta vẫn làm việc, vẫn cống hiến, nhưng không bị trói buộc bởi kết quả. Ta biết rằng điều gì đến sẽ đến, điều gì đi hãy để đi. Có người sống giữa phố thị, ngày nào cũng nghe tiếng xe, tiếng người, nhưng trong lòng họ vẫn an nhiên như ngồi thiền giữa rừng sâu. Cũng có người sống ở vùng núi yên tĩnh, mà tâm lúc nào cũng cuộn sóng vì ham muốn. Thế mới thấy bình an không nằm ở nơi chốn, mà nằm trong cách ta đối diện với chính mình. Khi tâm biết đủ, ta tự khắc mở lòng ra với thế giới. Ta không còn nhìn người khác bằng ánh mắt ghen tị, mà bằng sự trân trọng. Ta không còn muốn hơn thua, mà chỉ muốn được sẻ chia. Chính từ đó, nghiệp lành lan tỏa. Một nụ cười hiền, một lời nói dịu dàng, một cái nhìn cảm thâm, tất cả đều là nghiệp thiện.
Và khi nhiều người cùng sống như vậy, thế gian này tự khắc trở thành cõi tịnh độ. Đức Phật từng dạy, người có tâm tri túc, dù nằm trên đất cũng cảm thấy an vui. Người không biết đủ, dù ngồi trên ngai vàng vẫn thấy bất an. Lời ấy không chỉ là triết lý, mà là kinh nghiệm sống ngàn đời. Chúng ta có thể không đổi được cảnh, nhưng có thể đổi được tâm. Khi tâm đổi, cảnh đổi. Khi tâm an, đời an. Vì vậy, hãy tập sống tri túc từng ngày. Sáng mở mắt, biết ơn hơi thở. Ăn bát cơm, biết ơn ruộng đồng. Gặp người, biết ơn nhân duyên. Chỉ cần như thế, mỗi ngày của ta đã là một ngày phước lành. Không cần tìm đâu xa, hạnh phúc vốn đang ở trong từng phút giây biết đủ của chính mình. Và rồi, ta sẽ nhận ra rằng người biết đủ không bao giờ nghèo, người biết đủ không bao giờ khổ. Vì trong lòng họ, niềm vui không đến từ việc được thêm, mà từ việc không cần bớt. Tâm biết đủ chính là cội nguồn của nghiệp thiện, là hoa sen nở giữa bùn đời, không nhiễm, không ô, chỉ tỏa hương thanh khiết của an lạc và trí tuệ. Có những người suốt đời đi tìm hạnh phúc mà không biết rằng hạnh phúc chưa bao giờ rời họ. Họ đi hết một con đường, lại vội tìm một con đường khác. Họ leo lên đỉnh này, rồi lại hướng mắt sang đỉnh cao hơn. Cứ thế, suốt cả đời, đôi chân họ không ngừng bước, nhưng trái tim thì chưa bao giờ được nghỉ. Họ tưởng rằng hạnh phúc là điều gì xa xôi, là phần thưởng chỉ dành cho kẻ nỗ lực đến cùng, mà quên mất rằng hạnh phúc thật ra chỉ đến khi ta chịu dừng lại. Khi dừng lại, ta mới nghe được tiếng gió chạm vào lá, tiếng chim hót trong bình minh, tiếng tim mình khẽ đập sau bao ngày vội vã. Hạnh phúc trong sâu thẳm không nằm ở chỗ ta đạt được gì, mà ở chỗ ta có thể mỉm cười với những gì đang có. Một hơi thở bình yên, một tách trà nóng trong buổi sáng, một ánh nhìn hiền từ của người thương, tất cả đều có thể là hạnh phúc nếu ta chịu dừng lại để nhận ra. Hoa không thể nở giữa cơn bão. Chỉ khi đất đủ yên, khi gió đủ lặng, khi mưa đã ngừng rơi, hoa mới đủ an ổn để mở cánh. Cũng vậy, hạnh phúc không thể nở trong lòng người đang cuồng quay. Khi tâm còn đầy toan tính, ganh đua và lo sợ, thì dù sống giữa tiện nghi, ta vẫn thấy thiếu thốn. Nhưng khi tâm dừng lại, khi hơi thở được trở về, khi ta biết lặng nhìn một khoảnh khắc đời trôi, đó chính là lúc hạnh phúc nở hoa. Phật dạy rằng, người biết an trú trong hiện tại là người đã vượt qua khổ đau. Bởi khổ không nằm trong hoàn cảnh, mà nằm trong tâm không biết dừng. Có người sống giữa rừng núi, nhưng tâm họ vẫn ngổn ngang. Cũng có người sống giữa phố thị, nhưng lòng họ thảnh thơi như ngồi thiền bên suối. Chỉ cần biết dừng lại, dừng cả thân lẫn tâm, là đủ để an nhiên. Dừng lại không phải là từ bỏ cuộc sống, mà là để nhìn rõ hơn từng bước đi của chính mình. Trong mỗi hành động, ta có thể gieo hạt an lạc nếu tâm tỉnh thức. Khi ta ăn, chỉ biết ăn. Khi ta đi, chỉ biết đi. Khi ta nghe pháp, chỉ biết nghe, thì đó là dừng. Sự dừng ấy không phải là bất động, mà là sự trọn vẹn trong từng giây phút sống. Giờ đây, trong giây phút này, xin đại chúng cùng nhau thực tập 3 hơi thở an tĩnh. Hít vào thật sâu, biết rằng ta đang hít vào. Thở ra thật nhẹ, biết rằng ta đang thở ra. Hít vào, ta cảm nhận hơi thở mát lành đi vào buồng phổi. Thở ra, ta mỉm cười và buông hết mọi căng thẳng. Lần nữa, hít vào, ta biết rằng mình đang còn sống. Thở ra, ta biết rằng giây phút này thật mầu nhiệm. Trong 3 hơi thở đó, ta không cần cầu mong thêm gì nữa, vì hạnh phúc đã có mặt trọn vẹn rồi. Thật ra, mỗi hơi thở là một món quà của đất trời. Mỗi lần ta hít vào là ta được tái sinh một lần nữa. Mỗi lần ta thở ra là ta buông bỏ bớt khổ đau. Nếu ta biết dừng lại để cảm nhận điều ấy, cuộc đời tự nhiên nhẹ như mây bay. Nhưng nếu ta luôn chạy theo quá khứ và tương lai, luôn lo được mất, đúng sai, thì ta chẳng bao giờ sống được một ngày thật sự trọn vẹn. Nhiều người nói rằng họ chưa thể dừng vì còn quá nhiều việc phải lo. Nhưng thật ra, chính vì không dừng nên việc mới mãi không xong. Khi tâm loạn, ta xử lý một việc cũng thấy nặng nề. Khi tâm an, dù trăm việc cũng trở nên nhẹ. Dừng không làm ta yếu, mà giúp ta mạnh hơn, sáng hơn. Dừng không khiến ta lười biếng, mà khiến ta nhìn thấy rõ đường đi.
Có một vị thiền sư từng dạy rằng, khi ta rửa chén, chỉ cần biết mình đang rửa chén. Đừng nghĩ đến việc sẽ uống trà sau khi rửa xong. Bởi nếu ta nghĩ đến việc khác, tâm ta đã rời khỏi hiện tại và ta sẽ rửa chén trong vội vã. Còn nếu ta rửa trong chánh niệm, từng dòng nước chảy qua tay cũng trở thành niềm vui. Khi dừng lại để thật sự sống, ta thấy hạnh phúc không cần phải tìm đâu xa. Hạnh phúc không đến từ việc ta có bao nhiêu, mà từ việc ta biết dừng ở chỗ nào. Một đứa trẻ chơi trên bãi cát, chỉ cần nắm một nhúm cát nhỏ cũng có thể cười vui suốt buổi. Còn người lớn, cả đời ôm kho vàng, vẫn chưa thấy đủ. Không phải vì thế giới này thiếu hạnh phúc, mà vì tâm ta chưa biết dừng để cảm nhận nó. Hãy thử tưởng tượng một hồ nước giữa rừng. Nếu hồ bị khuấy động, bùn đất nổi lên, không còn phản chiếu được ánh trăng. Nhưng khi hồ lặng yên, trăng hiện nguyên vẹn, sáng rực rỡ. Cũng vậy, khi tâm ta còn động, hạnh phúc không thể hiện ra. Khi tâm lặng, hạnh phúc tự khắc soi sáng. Dừng lại chính là làm yên mặt hồ tâm thức, để trăng của an lạc có thể chiếu rọi. Người biết dừng lại là người đã bắt đầu hiểu về hạnh phúc chân thật. Họ không còn chạy theo những điều ngoài tầm với, cũng không khổ vì những gì đã mất. Họ biết rằng hạnh phúc không cần tìm, chỉ cần nhận ra. Một nụ cười, một bước chân, một hơi thở, tất cả đều đủ để ta sống sâu sắc và biết ơn. Đôi khi, chỉ cần một phút dừng lại, ta có thể thấy bao điều kỳ diệu quanh mình. Cái nắng ban mai len qua kẽ lá, tiếng chim gọi nhau trên mái nhà, mùi hương của một tách trà mới pha. Những điều tưởng nhỏ bé ấy lại là nơi hạnh phúc ẩn mình. Khi ta dừng lại, ta thấy rõ rằng cuộc đời chưa bao giờ thiếu điều đẹp đẽ, chỉ là ta quá bận để nhận ra. Phật từng dạy rằng hạnh phúc không đến từ việc thỏa mãn mọi ham muốn, mà đến từ việc thấy đủ trong từng phút giây sống. Dừng lại để thấy rằng ta đã có quá nhiều, như có thân thể này, có hơi thở này, có cơ hội được sống và học Pháp. Nếu mỗi ngày ta biết dừng lại để thở, để mỉm cười, để lắng nghe chính mình, thì đời sống tự nhiên hóa thành cõi tình. Khi dừng lại, hạnh phúc nở hoa. Hoa ấy không cần đất màu mỡ hay nắng ấm, chỉ cần lòng người đủ yên. Hạnh phúc ấy không đến từ bên ngoài, mà từ chính nội tâm tĩnh lặng. Mỗi khi tâm ta dừng là mỗi khi hoa hạnh phúc khẽ nở. Và chỉ cần giữ cho mảnh đất tâm mình luôn êm đềm, hoa ấy sẽ không bao giờ tàn. Giờ đây, trong giờ phút này, xin đại chúng lại cùng nhau thở một lần nữa. Hít vào, ta cảm nhận lòng mình an. Thở ra, ta buông hết mọi vướng bận. Hít vào, ta mỉm cười với hơi thở. Thở ra, ta biết rằng hạnh phúc đang có mặt ngay đây. Không cần tìm đâu xa, chỉ cần dừng lại. Vì khi dừng lại, hạnh phúc tự khắc nở hoa trong chính tâm hồn mình. Cuộc đời của mỗi con người, nếu nhìn kỹ, chẳng khác nào một chuyến đi dài. Ta sinh ra như kẻ khởi hành từ một bến bờ yên ả, rồi dần dần cuốn vào dòng đời với bao ồn ào, toan tính, mong cầu. Càng lớn lên, ta càng mang nhiều nặng trĩu trên vai. Những gánh nặng không ai bắt ta mang, chỉ chính ta tự chất thêm. Có khi là nỗi lo về tương lai, có khi là vết thương chưa lành của quá khứ, có khi là nỗi sợ chẳng tên của hiện tại. Và rồi ta cứ đi mãi mà quên mất đường về nhà. Đức Phật dạy rằng gốc của khổ đau không nằm ở bên ngoài, mà nằm ở trong tâm. Khi tâm bị cuốn đi bởi dòng nghĩ tưởng, ta không còn là chính mình nữa. Càng nghĩ nhiều, ta càng xa mình. Càng chạy theo vọng niệm, ta càng quên mất rằng bình an vốn ở ngay trong từng hơi thở. Biết đủ chính là hành trình quay về với chính mình, là lúc ta đặt xuống những gánh nặng đã mang quá lâu. Người biết đủ không cần phải xa rời cuộc đời, mà vẫn có thể sống an nhiên giữa đời. Họ vẫn đi chợ, vẫn nấu ăn, vẫn làm việc, vẫn thương yêu, nhưng trong mọi việc đều có sự hiện diện trọn vẹn. Không bị cuốn theo cái được mất hơn thua, mà chỉ sống thật với giây phút đang là. Bởi họ hiểu rằng cuộc đời không cần hoàn hảo, chỉ cần chân thật. Mỗi khi tâm biết đủ là mỗi khi họ đã trở về nhà. Hành trình trở về ấy không xa xôi. Nó không nằm ở núi sâu hay trong chùa lớn, mà ở ngay trong từng việc nhỏ. Mỗi sớm mai, khi ánh nắng đầu ngày vừa rọi qua khung cửa, ta có thể ngồi yên
Hít một hơi thật sâu và niệm danh hiệu Phật. Hít vào, ta biết mình đang hít vào. Thở ra, ta biết mình đang thở ra. Trong hơi thở đó, ta mỉm cười. Hơi thở ấy không cần cầu kỳ, không cần khuôn phép, chỉ cần có sự nhận biết. Chính giây phút đó, ta đang thực tập trở về với chính mình. Giữa những ồn ào của một ngày dài, khi công việc bủa vây, khi tâm trí căng thẳng, chỉ cần dừng lại một chút. Dừng để thở, để mỉm cười. Dừng để nghe tiếng lòng mình đang nói gì. Một cái dừng nhỏ đôi khi cứu cả một ngày dài khỏi mệt mỏi. Bởi khi ta dừng, ta ngăn không cho tâm trôi về phía khổ. Cái dừng ấy là cửa mở ra bình an. Dù chỉ một nụ cười nhẹ, dù chỉ một hơi thở yên, cũng là hạt giống an vui được gieo vào mảnh đất tâm. Rồi khi đêm về, trước khi khép lại một ngày, ta hãy dành vài phút ngồi yên, nhìn lại những gì đã qua trong ngày, không để phán xét, chỉ để biết ơn. Cảm ơn người đã mỉm cười với ta. Cảm ơn những việc nhỏ ta đã làm được. Cảm ơn cả những khó khăn, vì nhờ có chúng, ta học cách kiên nhẫn hơn. Rồi ta quán niệm buông bỏ. Buông những điều khiến lòng nặng, buông những chuyện chưa trọn vẹn, buông cả những mong cầu chưa thành. Khi ta buông, giấc ngủ sẽ đến như một người bạn hiền. 3 thực tập nhỏ ấy, như niệm Phật buổi sáng, dừng lại giữa ngày, quán ơn và buông bỏ trước khi ngủ, tưởng như giản đơn, nhưng lại là 3 trụ cột của đời sống tỉnh thức. Chúng không tách ta khỏi cuộc đời, mà giúp ta sống giữa cuộc đời mà vẫn an nhiên. Bởi an không đến từ việc trốn tránh, mà từ việc thấy rõ. Khi ta thấy rõ, mọi sóng gió đều hóa dịu. Trong kinh, Đức Phật từng dạy tâm an thì cảnh an. Khi tâm ta lặng, đời tự nhiên êm. Một người biết sống trong chánh niệm, dù đang rửa chén, cũng có thể thấy hạnh phúc, vì họ không còn tìm hạnh phúc ở đâu khác. Họ không cần phải lên rừng sâu hay ẩn dật nơi vắng người. Họ có thể an trú ngay trong tiếng xe, trong chợ đời, trong tiếng trẻ con cười, trong từng bữa cơm đơn giản. Có người làm sao để không khổ giữa đời nhiều biến động? Phật chỉ mỉm cười, hãy trở về. Bởi chỉ khi trở về, ta mới thôi lạc. Chỉ khi trở về, ta mới thấy rõ rằng mọi thứ đều vốn là vậy. Có đến, có đi, có sinh, có diệt, chẳng có gì để bám. Khi ta thấy được điều đó, khổ đau tan như sương gặp nắng. Hành trình trở về là hành trình dài, nhưng mỗi bước đi của nó lại rất nhỏ. Một hơi thở, một nụ cười, một sự dừng. Mỗi lần ta quay về với hơi thở là mỗi lần ta tiến gần hơn đến chính mình. Mỗi lần ta mỉm cười trong hiểu biết là mỗi lần ta đang mở cửa niết bàn. Giữa thế gian đầy biến động, biết dừng lại để thở, để nhìn, để thương, chính là trí tuệ. An nhiên không phải là sống chậm lại một cách lười biếng, mà là sống sâu hơn, tĩnh hơn. Khi sống như thế, mỗi bước đi của ta đều vững vàng, mỗi ánh nhìn đều hiền hậu, mỗi lời nói đều là một bông hoa lành tỏa hương cho đời. Người biết đủ, dù đứng giữa chợ đời, cũng như đang ngồi thiền giữa non xanh. Người không biết đủ, dù ở nơi vắng vẻ, cũng vẫn thấy lòng động. Cho nên, hạnh phúc thật sự không nằm ở chỗ ta đi đâu, mà ở chỗ tâm ta có trở về hay không. Có khi, chỉ một phút lắng lại, ta nghe được tiếng cười của con trẻ mà lòng ấm lạ. Có khi, chỉ cần nhìn một cánh hoa rơi mà ta thấy lòng bình yên đến lạ thường. Đó chính là giây phút ta đang ở trong nhà của chính mình. Đó là ngôi nhà của tỉnh thức. Nếu biết nhìn, thì mọi việc trong đời đều là pháp tu. Khi rửa bát, ta học được sự kiên nhẫn. Khi nghe ai đó nói lời không hay, ta học được từ bi. Khi gặp khó khăn, ta học được buông xả. Cuộc sống không hề chống lại ta, chỉ đang mời gọi ta trở về, nhìn sâu hơn, thương nhiều hơn, hiểu rõ hơn. Một người sống an nhiên giữa đời không phải là người không có phiền não, mà là người biết mỉm cười với phiền não. Biết rằng khổ đau đến rồi sẽ đi, như mây bay qua trời. Biết rằng hạnh phúc không cần tìm, chỉ cần nhận ra. Hành trình trở về thật ra chỉ là trở về với chính hơi thở, trở về với sự biết đủ, trở về với tấm lòng an nhiên. Không cần bước xa, chỉ cần quay về trong giây phút này. Bởi giây phút này chính là cửa ngõ của hạnh phúc. Và khi ta đã trở về được với chính mình, ta sẽ thấy rằng không có nơi nào cần đến nữa, không có gì cần đạt thêm. Bởi tất cả đều đã đủ,
đều đã tròn đầy trong hiện tại này. Hãy nhớ, tâm biết đủ là nơi Phật ở, lòng an nhiên là cửa niết bàn. Khi ta sống được như vậy, thì dù đang giữa đời hay nơi non vắng, dù đang bận rộn hay thong dong, ta đều đang đi trong con đường của Phật, con đường của an lạc và giải thoát. Thưa đại chúng, khi đi đến cuối con đường của một bài pháp, ta như vừa đi qua một khu vườn đầy hoa. Mỗi đóa hoa là một bài học, mỗi hương thơm là một trải nghiệm tâm linh. Ta đã cùng nhau đi qua những chương nói về tâm, về hơi thở, về chánh niệm, về biết đủ và hạnh phúc. Giờ đây, trong phút giây này, xin hãy để tâm mình lắng lại như mặt hồ phẳng lặng, để thấy rõ bóng mình trong đó. Khổ đau chưa bao giờ đến từ bên ngoài. Thế giới này chỉ là tấm gương phản chiếu nội tâm của mỗi người. Khi tâm ta loạn, cảnh cũng rối. Khi tâm ta dừng, đời liền lặng. Có người nghĩ rằng muốn hết khổ phải đổi hoàn cảnh, đổi người, đổi việc. Nhưng Phật dạy, khổ không từ bên ngoài đến, mà từ tâm không biết dừng. Tâm càng chạy, càng mệt. Tâm càng vọng, càng xa chính mình. Khi biết dừng lại, khổ liền tan như sương sớm tan trong nắng mai. Biết đủ không phải là từ bỏ ước mơ, cũng chẳng phải là sống cam chịu hay an phận. Biết đủ là biết ơn, là thấy rằng chỉ cần ta còn hơi thở, còn một mái nhà để về, một bữa cơm để ăn, một nụ cười để trao, thế là đã đủ đầy. Người biết đủ có thể nghèo tiền nhưng giàu hạnh phúc. Người không biết đủ, dù có cả thế gian vẫn thấy trống rỗng trong lòng. Trong mỗi hơi thở tri túc có hoa sen nở trong tim. Càng nghĩ ít càng sáng, càng dừng lại càng thấu. Người trí không phải người có nhiều tri thức, mà là người biết dừng đúng lúc, buông đúng chỗ. Người biết đủ chính là người có phúc lớn nhất trên đời, bởi họ không bị tham vọng dẫn đi, không bị so sánh dắt lối. Họ sống như mặt đất, lặng lẽ đỡ nâng tất cả mà không hề khoe mình. Nếu hôm nay ai đó còn thấy mình mệt mỏi, xin đừng tìm câu trả lời ở đâu xa. Hãy quay về nhìn sâu vào tâm mình. Mỗi khi thấy vọng niệm khởi lên, hãy mỉm cười nhẹ, nói thầm biết, con đang ở đây. Chỉ cần biết thôi, tâm đã lắng. Mỗi khi giận, đừng vội phản ứng. Hãy hít một hơi thật sâu, thở ra thật chậm, để cơn giận tan như mây bay qua trời. Khi biết dừng lại, mọi sóng gió đều hóa thành biển lặng. Từ sáng đến tối, đời sống là một chuỗi cơ hội để tu tập. Buổi sáng, hãy bắt đầu bằng một hơi thở chánh niệm. Khi vừa mở mắt, thay vì vội cầm điện thoại hay nghĩ đến công việc, hãy niệm danh hiệu Phật một lần, rồi mỉm cười với ngày mới. Đó là cách gieo hạt an lành cho cả ngày. Giữa ngày, khi công việc bận rộn, khi người ta nói lời làm tổn thương, hãy nhớ dừng lại đôi chút. Có thể chỉ là 3 hơi thở, hoặc một chén trà im lặng. Trong sự dừng lại ấy, ta được trở về. Khi uống trà mà chỉ uống trà, đi mà chỉ đi, ăn cơm mà chỉ ăn cơm, thì giây phút ấy trở nên tròn đầy, hạnh phúc như đóa hoa vừa nở. Trước khi ngủ, thay vì cuộn mình trong lo âu hay tiếc nuối, hãy ngồi lại trong yên lặng. Nhớ ơn ngày đã qua, cảm ơn những người đã đến, và nhẹ nhàng buông xuống mọi chuyện. Không có gì đáng để mang theo vào giấc ngủ ngoài một tâm bình an. Hãy quán chiếu, ta không biết ngày mai sẽ ra sao, nhưng đêm nay ta bình yên, và thế là đủ. Hạnh phúc chưa bao giờ ở nơi xa, nó vẫn ở đây, trong từng hơi thở, trong từng nụ cười, trong đôi mắt biết, nhìn bằng lòng biết ơn. Có những người đi tìm hạnh phúc cả đời mà không biết rằng hạnh phúc vẫn luôn ở trong chính bước chân họ. Khi ta dừng lại, hạnh phúc liền nở hoa. Như cánh sen kia, chỉ cần một giọt sương cũng đủ tỏa hương. Ta cũng chỉ cần một giây dừng để nhận ra mình vẫn đang sống. Người biết đủ là người không còn tranh giành, không còn đua chen. Họ đi giữa chợ đời mà tâm như giữa rừng thiền. Họ làm việc yêu thương, nói năng, nhưng không bị cuốn đi. Bởi họ biết mọi thứ đều là duyên, có đến rồi sẽ đi, có hợp rồi sẽ tan. Giữ cũng không được, mà buông cũng chẳng mất. Như dòng sông, chỉ cần chảy theo tự nhiên, nước sẽ về biển lớn. Đời sống này ngắn lắm, đừng phí hoài trong oán trách. Mỗi ngày còn tỉnh dậy là thêm một ngày để thương, để hiểu, để sống sâu hơn với chính mình. Đừng nghĩ rằng tu là chuyện của chùa, của kinh sách. Tu là từng hơi thở, từng lời nói,
từng việc làm. Khi biết đủ, ta đang tu. Khi dừng lại, ta đang tu. Khi mỉm cười giữa khổ đau, đó là đạo. Giờ đây, trong phút giây này, ta cùng nhau thắp lên một lời nguyện, cầu cho tất cả chúng sinh, dù ở nơi đâu, dù đang đi qua cảnh thuận hay nghịch, đều biết dừng lại, biết đủ và sống trong an vui. Cầu cho những ai đang khổ đau được tìm thấy con đường trở về với chính mình. Cầu cho những ai đang chạy theo ảo vọng được nhận ra hoa nở nơi tâm tĩnh. Xin mời đại chúng cùng nhau trong hơi thở nhẹ niệm danh hiệu Đức Phật A Di Đà 3 lần để hồi hướng công đức này đến muôn loài, đến người thân, đến cả những ai đã làm ta tổn thương, để tất cả đều được an lành, đều được giác ngộ, đều biết đủ và hạnh phúc. Nam Mô Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Khi 3 tiếng danh hiệu vừa tan vào không gian, cũng là lúc ta nhận ra rằng tất cả bài pháp này không ở trong lời nói, mà ở trong chính hơi thở của mình. Tâm biết đủ là nơi Phật ở, lòng an nhiên là cửa niết bàn. Và khi ấy, ta không cần đi đâu xa, vì đã trở về nhà rồi.